식사들 맛있게 하셨습니까? Mọi người ăn tối ngon miệng chưa ạ? 예. 안 그래도 우리 베트남 형제자매들이 저보고 뚱뚱하다 그럽니다. Và các anh chị em người Việt Nam thì dạo này có nói tôi là mục sư dạo này béo quá. 우리 떤자매님 아들이 계단을 올라가다 저한테 물어봅니다. Và khi mà tôi đi lên cầu thang thì con trai của chị Tâm đã nói với tôi như thế này, đã hỏi tôi như thế này. 목수 반유권? Mục sư bao nhiêu cân là? 그리고 웃으면서 올라갔습니다. Sau đó nó cười và đi lên ạ. 그러니까 좀 베트남에서 또 있으면서 살이 더 찔 것 같습니다. Và có lẽ rằng cái thời gian này là thời gian mà tôi đã tăng cân nhiều hơn so với thời gian ở Việt Nam. 아무튼 또 오늘 둘째 날 만나 뵙게 돼서 반갑습니다. Và rất vui vì ngày hôm nay lại tiếp tục được gặp anh chị em chúng ta vào ngày thứ hai của đợt hội thảo. 기도함으로 시작하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện để bắt đầu ạ. 하나님 아버지 감사합니다. Chúng con dâng lời cảm tạ ơn Chúa là Cha của chúng con. 우리 영혼을 하나님께서 책임져 주시고 이끌어 가심을 감사드립니다. Chúng con dâng lời cảm tạ ơn Chúa bởi vì Người đã chịu trách nhiệm cho linh hồn của chúng con và dẫn dắt chúng con. 하나님께서 이제 우리를 붙들고 가심을 감사드립니다. Chúng con dâng lời cảm tạ ơn Chúa bởi vì bây giờ Chúa đang nắm chặt chúng con. 아버지가 자녀를 보호하는 것처럼 하나님께서 우리를 보호해 주심을 감사드립니다. Chúng con dâng lời cảm tạ ơn Chúa bởi vì Người đang bảo vệ chúng con giống như Cha bảo vệ con cái của mình. 우리가 우리의 마음만 우리의 형편만 들여다보는 것이 아니라 하나님께서 우리를 보호하고 계시는 것을 또 오늘 살펴볼까 합니다. Và chúng con cũng biết được rằng chúng con không chỉ nhìn đến những điều mà chúng con được bình an ở trên đất này, mà chúng con nhìn đến điều là Đức Trời đang bảo vệ chúng con. 하나님이 우리와 늘 함께 하셔서 우리에게 일하고 계심을 우리가 마음에 믿을 수 있도록 도와주옵소서. Xin Chúa Ngài ở cùng với chúng con và làm việc ở trên tấm lòng của chúng con để chúng con có tấm lòng tin vào Chúa. 그래서 우리가 이 구원을 받고 하나님의 도움을 받고 살아가는 것이 얼마나 복된 것인지를 알게 해주시길 Nguyện xin Chúa 부탁드립니다. Ngài giúp đỡ để chúng con nhận biết được rằng vì chúng con nhận được sự cứu rỗi và được sống ở trong Chúa là phước lớn biết bao. 그래서 우리 주변에 있는 많은 사람들에게 내가 알고 있는 이 하나님의 세계를 마음껏 이야기할 수 있도록 은혜 베풀어 주시길 Nguyện xin Chúa Ngài 부탁드립니다. ban ân huệ của Người chúng con để chúng con có thể nói cho những người xung quanh biết đến tình yêu thương và ân huệ mà Đức Trời ban cho chúng con. 이 베트남에 있는 많은 사람들이 이 하나님의 사랑을 알 수 있도록 은혜를 다하여 주옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài ban ân huệ của Người cho chúng con để có thật nhiều người ở Việt Nam biết đến tin lành của Chúa. 이 자리에 있는 우리 베트남 형제자매들을 통해서 이 베트남에 하나님을 알릴 수 있는 길을 허락해 주시길 부탁드립니다. Và ở vị trí này, nguyện xin Chúa Người cho phép con đường để các anh chị em người Việt Nam của chúng con có thể thông qua đời sống của mình để cứu vớt và cho những người Việt Nam khác nhận được sự cứu rỗi. 우리 모든 형제자매들의 마음을 붙들어 주시고 더욱 아름답게 만들어 주시길 부탁드립니다. Và nguyện xin Chúa Ngài nắm chặt tấm lòng các anh chị em trong hội thánh của chúng con và để chúng con có một đời sống làm đẹp lòng Chúa. 예수님의 이름으로 Chúng 기도드렸습니다. con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. 오늘은 창세기 37장을 보시겠습니다. Ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng mở sách Sáng thế ký đoạn 37 ạ. 창세기 37장 1절에서 11절까지입니다. Sáng thế ký đoạn 37 từ câu 1 đến câu 11 ạ. Em xin phép đọc ạ. Gia-cốp ở tại Canaan là xứ mà cha của ông đã tạm cư. Đây là câu chuyện về dòng dõi của Gia-cốp. Bấy giờ Joseph ở tuổi 17 thường đi chăn chiên với các anh mình. Cậu kết bạn với các con của Bila và Sinba, hai vợ của cha mình, và mách lại với cha những chuyện không hay của họ. Israel thương yêu Joseph hơn bất cứ người nào khác vì cậu là con muộn của mình, nên may cho cậu một cái áo choàng dài tay nhiều màu sắc. Khi các anh thấy cha thương Joseph hơn họ thì sinh lòng ganh ghét và không thể nói năng tử tế với cậu được. Một đêm kia, Joseph nằm mộng và thuật lại cho các anh nghe nên họ càng ganh ghét.
Joseph nói, xin nghe em kể giấc mộng mà em đã thấy. Khi chúng ta đang bó lúa ngoài đồng thì bó lúa của em vươn dậy, đứng thẳng lên, còn những bó lúa của các anh đều tụ họp chung quanh và cúi rạp xuống trước bó lúa của em. Các anh bảo, vậy mày định cai trị chúng ta à? Mày sẽ thống trị chúng ta thật sao? Họ càng ganh ghét Joseph hơn vì giấc mộng và những lời cậu nói. Một lần khác, Joseph lại nằm mộng và cũng thuật lại cho các anh. Cậu nói, em còn một giấc mộng nữa. Em thấy mặt trời, mặt trăng và 11 ngôi sao đều cúi rạp trước mặt em. Khi cậu thuật lại giấc mộng đó cho cha và các anh mình thì cha cậu của trách và nói, giấc mộng con thấy đó có nghĩa là gì? Có phải cả cha, mẹ và các anh con đều phải cúi rạp xuống trước mặt con không? Các anh ganh ghét cậu, còn cha cậu lại ghi nhớ điều đó. 이 창세기 37장에서는 이제 요셉이 이렇게 등장을 합니다. Và ở trong sách Sáng Thế Ký đoạn 37 có nhất việc có xuất hiện một nhân vật là Joseph. 이 창세기 37장에 이제 요셉이 꿈을 꿨습니다. Và ở trong sách Sáng Thế Ký đoạn 37 này thì Joseph đang nằm mơ ạ. 그리고 이 꿈을 이제 형들에게 이야기했습니다. Và sau khi có giấc mơ như vậy thì Joseph đã kể cái giấc mơ này với các anh của mình. 그것으로 인해서 이 요셉은 이제 형들에게 미움을 받게 됩니다. Và bởi vì như vậy mà Joseph bị các anh mình ghét. 결국 요셉은 이 꿈으로 인해서 이제 애굽의 종으로 팔려갑니다. Và bởi vì giấc mơ này mà kết cục Joseph đã phải bán sang Ai Cập làm nô lệ. 이제 그때부터 이 요셉은 이 고생을 시작하게 Và 됩니다. bắt đầu từ khi đó Joseph đã có một cuộc sống đau khổ. 이 창세기 37장 이유를 읽어보면 이 하나님께서 이 요셉을 얼마나 이 세밀하게 이끌어 가시는 것을 알 수가 있습니다. Và khi mà chúng ta đọc những cái đoạn sau đoạn 37 thì chúng ta có thể biết được rằng Đức Trời dẫn dắt Joseph như thế nào. 요셉의 삶을 이렇게 보면 요셉에게는 이 많은 어려움이 있었습니다. Và nhìn vào đời sống của Joseph ạ, chúng ta có thể thấy rằng trong cuộc đời của Joseph có rất nhiều khó khăn. 하지만 요셉의 삶 속에는 결국 하나님의 약속대로 된 것을 알 수가 있습니다. Thế nhưng thông qua cuộc đời của Joseph chúng ta có thể biết được rằng kết cục lời hứa của Đức Trời sẽ được thực hiện. 여러분 많은 사람들이 이제 고생을 하고 삽니다. Có rất nhiều người đang sống một đời sống vất vả. 하지만 고생을 했는데 남는 것이 없습니다. Thế nhưng cái sự vất vả của họ không đọng lại được cái gì. 그러면 그 사람 기억 속에는 그 고생이 너무너무 어렵고 힘듭니다. Vậy thì họ chỉ có thể đọng lại cái nỗi nhớ về vất vả này, đó là những khó khăn và nỗi buồn, nỗi đau. 하지만 고생을 하고 난 이후에 굉장히 행복한 삶을 살게 되면 그 고생은 이제 추억이 됩니다. Và những người sau khi vượt qua được cái khó khăn vất vả và họ có một đời sống hạnh phúc thì lúc này cái khó khăn vất vả đó lại trở thành ký ức cho họ. 저도 이제 베트남에 대해서 참 좋은 추억들이 많습니다. Và lúc mà tôi sống ở Việt Nam tôi cũng có rất nhiều ký ức đẹp. 많은 사람들은 이제 베트남에서 고생하지 않았냐고 이야기를 합니다. Và có nhiều người hỏi tôi rằng khi mà mục sư sống ở Việt Nam thì mục sư có phải vất vả hay không? 근데 별로 고생한 게 제 기억에는 남지 않습니다. Và tôi có nói rằng tôi không nhớ đến những ký ức về sự vất vả. 그때 이런 어려움이 있었구나라고 생각만 합니다. Và tôi chỉ nghĩ ra là thời gian đấy cũng đã từng có khó khăn này. 하지만 하나님께서 그것을 아름답게 해주셨구나라는 생각을 합니다. Và tôi cũng suy nghĩ rằng thế nhưng Đức Trời đã thông qua cái vất vả đó để khiến cho cái điều này trở nên đẹp đẽ. 지금은 그래도 이 좋은 교회당 안에 있습니다. Và bây giờ chúng ta đang có ở trong hội thánh tốt như thế này. 처음에 이제 이 교회를 시작할 때 저 밑에 경남 그 더 밑에 있는 그린팍에서 이제 교회를 시작했습니다. Và hội thánh của chúng ta bắt đầu lần đầu tiên ở đâu ạ? Tại một cái tòa chung cư mà cách xa ở đằng sau Gangnam gọi là tòa nhà Green Park ạ. 그 그린팍 이제 크기 교회당 크기가 이제 여기 한 4분의 1 정도의 크기가 됐습니다. Và lúc đấy thì hội thánh ở Green Park chỉ bằng 3/4 hội thánh của chúng ta bây giờ thôi. Độ lớn nhỉ? 그래도 이제 형제자매들이 많이 없었기 때문에 뭐 그냥 넓었습니다. Và bởi vì lúc đấy không có nhiều anh chị em thế nên là hội thánh cũng được coi là lớn. 수요일 날 말씀을 듣는 사람들이 10명도 되지 않았습니다. Và những người đến nghe vào ngày thứ tư thì không được khoảng 10 người. 그리고 주일날 오는 사람도 10명이 조금 넘었을까 했습니다. Và ngày chủ nhật thì có khoảng hơn 10 người đến nghe. 그리고 베트남 사람들은 이제 3명 2명 이렇게 됐습니다. Và lúc đấy người Việt Nam thì chỉ có khoảng 3 người, 2 người.
그렇게 이제 시작을 Hội 했습니다. thánh của chúng ta đã bắt đầu như vậy đấy ạ. 저는 이제 베트남에 올 때 베트남이 어떤 곳인지 이제 뭐 정확하게 몰랐습니다. Khi mà trước khi tôi đến Việt Nam thì tôi chưa biết được một cách chính xác Việt Nam là đất nước như thế nào. 94년도에 제가 호치민함은 갔었습니다. Vào năm 1994 thì tôi có một lần đến Hồ Chí Minh 한 2주일 정도 và 있었습니다. tôi đã khoảng ở Hồ Chí Minh khoảng 1 hay là 2 tuần gì đó. 그 이후에 이제 처음으로 베트남에 이제 오게 됐습니다. Và mãi đến sau này thì tôi mới quay trở lại Việt Nam lần đầu tiên. 하노이의 이제 첫 느낌은 덥다 이렇게 생각을 Và cảm 했습니다. nhận đầu tiên của tôi ở Hà Nội đó là nóng quá. 그때가 이제 8월 중순쯤이었습니다. Lúc đấy thì tôi đến vào giữa tháng 8 굉장히 이제 한국에서도 저는 많은 일들이 있었습니다. và thời gian đấy ở bên Hàn Quốc tôi cũng đã có nhiều việc. 제 아들이 이제 군대 가는 일도 있었고, Có việc đó là con trai của tôi nhập ngũ ạ. 예, 뭐또 이제 이제 또 같은 이제 목사님들끼리 이제 그 이스라엘 이제 성지순례 가는 일도 있었습니다. Và cũng có cái việc đó là các mục sư cùng nhau đi đến thăm Israel. 제 마음에 이제 이스라엘은 꼭 한번 가보고 싶었습니다. Bởi vì trong tấm lòng của tôi đã có từng có ý muốn là mình nhất định phải đến Israel một lần. 근데 베트남을 오려고 하니까 그걸 포기를 해야 됩니다. Thế nhưng mà phải đến Việt Nam thì nên tôi đã từ bỏ việc sang Israel thăm. 제 육신의 욕심은 베트남 안 가고 거기 갔으면 좋겠다 이렇게 생각을 했습니다. Và lúc đấy dục vọng của thể xác của tôi, suy nghĩ thể xác của tôi thì không muốn đến Việt Nam mà muốn sang thăm Israel. 그래서 조금 늦게 가면 안 되냐 그랬습니다. Nên là tôi đã có hỏi là nếu tôi sang Việt Nam muộn hơn một tí có được không? 근데 베트남에 있는 우리 한국 형제자매들이 절대 늦게 오면 안 된다 그랬습니다. Nhưng lúc đấy thì các anh chị em người Hàn Quốc ở Việt Nam đã có nói rằng nếu mà mục sư đến muộn thì tuyệt đối không được. 하루라도 빨리 들어오라 그랬습니다. Cho dù là đến sớm một ngày thôi thì cũng hãy nhanh chóng đến đi ạ. 그래서 저는 이제 여기에 누가 있는지도 몰랐습니다. Và lúc đấy thì tôi cũng chưa biết được là ở Việt Nam có ai. 그래서 이제 이 하노이 공항에 내렸습니다. Và sau khi đến sân bay Hà Nội ạ, Nội Bài. 지금은 이제 그 노이바이 공항이 굉장히 좋아졌습니다. Bây giờ thì sân bay Nội Bài đã phát triển, đã tốt lên nhiều rồi. 왜냐하면 제가 이제 베트남 2년 동안 공사를 다 하고 갔습니다. Bởi vì tôi ở Việt Nam 2 năm đấy ạ, và sân bay Nội Bài, sân bay mới đấy, sân bay quốc tế được xây dựng trong 2 năm đấy và kết thúc khi tôi về thì nó xong. 처음에 이제 하노이 공항을 내렸는데 Lúc đầu thì mới đến sân bay Hà Nội đấy ạ. 이제 한국 공항하고는 전혀 달랐습니다. Và tôi thấy rằng nó khác hoàn toàn với sân bay ở Hàn Quốc. 그리고 공항의 문을 열고 이제 밖을 나왔습니다. Và sau khi cửa mở sân bay ạ, cửa sân bay mở và tôi đi ra ngoài. 한국도 이제 8월 달은 덥습니다. Lúc đấy thì ở bên Hàn Quốc tháng 8 cũng đã nóng rồi. 그런데 이제 8월 중순이 되면 여름이 이제 끝이 납니다. Nhưng mà đến giữa tháng 8 thì lúc này mùa hè bên Hàn Quốc bắt đầu kết thúc. 근데 다시 베트남 와서 여름을 다시 시작합니다. Nhưng mà khi tôi đến Việt Nam thì lại bắt đầu lại mùa hè ạ. 더워. Rất là nóng. 이 공항 문을 열고 나오는데 더운 공기가 확 제 얼굴을 덮었습니다. Và khi mà tôi mở cửa sân bay ra và khi mà cửa sân bay được mở ra và đi ra ngoài đấy ạ, thì lúc này cái không khí nóng nó bắt ập vào người tôi. 제 인생 속에 제가 제일 싫어하는 것이 여름이고 습도 많은 데입니다. Và trong cuộc đời của tôi, thứ mà tôi ghét nhất đó chính là mùa hè và nơi có độ ẩm cao. 제가 싫어하니까 하나님이 싫은 곳을 Và 보냈습니다. có lẽ rằng bởi vì tôi ghét nó nên là Đức Trời đã gửi tôi đến nơi như vậy. 범사에 싫어하는 게 있으면 하나님은 꼭 그쪽으로 보내더라고요. Bởi vì trong Kinh Thánh thì cũng có nói rằng nếu như chúng ta ghét cái việc gì đó thì Đức Trời sẽ nhất định sẽ gửi chúng ta đến nơi đó. 하기 싫다고 도망을 가면 하나님은 꼭 그 일을 더 크게 만듭니다. Nếu như chúng ta ghét làm hoặc là chúng ta cố gắng để chạy trốn thì Đức Trời sẽ khiến cho cái việc này trở nên lớn hơn. 그래서 그리스도인들은 하나님이 시키면 가겠습니다 해야 됩니다. Vì thế nên là những cơ đốc nhân khi Đức Trời kêu gọi chúng ta thì chúng ta hãy vâng và nghe theo rồi đi. 그래서 이제 베트남 생활을 시작을 했습니다. Và khi đấy tôi đã bắt đầu đời sống ở Việt Nam. 그런데 2주 있다가 선교팀이 들어옵니다. Thế nhưng mà đến Việt Nam mới được có 2 tuần thì lại có đoàn truyền giáo ở bên Hàn Quốc sang thăm hội thánh. 저는 베트남 말을 전혀 할 줄 몰랐습니다. Lúc đấy thì tôi vẫn chưa biết nói một tí tiếng Việt nào cả. 근데 선교팀이 들어와서 이제 목사님과 또 이제 다른 형제자매들이 이렇게 한
네 사람이 이렇게 같이 왔습니다. Lúc đấy thì đoàn truyền giáo ở bên Hàn Quốc sang thăm hội thánh ở Việt Nam thì có khoảng 4 người, cả mục sư cùng với cả các anh chị em khác. 그때 제가 이제 이분들 아침을 사드려야 됩니다. Và lúc đấy thì tôi cần phải mua đồ ăn sáng cho những anh chị em này. 근데 베트남 말을 전혀 할 줄 모릅니다. Nhưng mà tôi không biết một tí tiếng Việt nào cả. 그래서 2주 동안 이제 공부를 합니다. Nên tôi đã học nhanh chóng trong vòng 2 tuần. 시장 가서 물건을 어떻게 살까? Và tôi học là khi mà đi ra chợ thì cần phải mua đồ đạc như thế nào. 그래서 이제 제일 먼저 배운 말이 이제 반유띠엔. Và câu đầu tiên mà tôi học đó là bao nhiêu tiền ạ? 그 다음에 이제 이 사람 소리, 그 베트남 사람 이야기는 제 귀에 안 들립니다. Và những cái người Việt Nam nói cái gì với tôi thì tôi không nghe được cái gì cả. 무조건 이제 반유띠엔하고 묻습니다. Và tôi chỉ hỏi là bao nhiêu tiền thôi. 그래 얼마예요라고 그 사람이 이야기를 Sau 합니다. đó thì những cái người bán hàng sẽ nói với tôi là bao nhiêu tiền ạ. 근데 이제 그 사람이 얼마라고 하는 건 제가 잘 모릅니다. Nhưng mà những cái người bán hàng người ta nói với tôi là bao nhiêu tiền, lúc này tôi không nghe rõ là bao nhiêu. 그래서 저는 무조건 잠자 계속거든요. Tôi thì luôn luôn nói là hãy giảm giá. 그러면 이제 이 장사하는 아줌마가 그냥 뻔히 쳐다봅니다. Lúc này thì cái bà bán hàng bà mới nhìn vào tôi. 그래서 저는 계속 이제 잠자 이럽니다. Tôi liên tục nói là hãy giảm giá cho tôi. 그런 아줌마가 이제 자꾸 뭐라고 이야기를 하는데 제가 못 알아듣습니다. Và cái bà bán hàng thì luôn cứ nói cái gì với tôi nhưng tôi không nghe ra gì cả. 그래서 이제 끝까지 제가 이제 깎아달라고 서가지고 있습니다. Và tôi cứ đứng và đòi giảm giá đến cùng. 그럼 이 아줌마가 이제 한우 없이 담아가지고 이제 줍니다 저한테. Và sau khi mà thanh toán xong thì bà đưa cho tôi. 그럼 이제 그때 휴대폰 꺼내가지고 얼마라고 이러면서 이제 물어봅니다. Và lúc bà đưa cho tôi mà thì tôi vẫn sử dụng điện thoại, tôi hỏi bà là bao nhiêu tiền. 그러면 이제 돈을 제가 끄집어내 그 아줌마한테 다 줍니다. Và khi mà tôi lấy tiền để tôi đưa hết cho người phụ nữ đó đi ạ. 그러면 이제 그 아줌마가 계산을 하고 나머지를 저한테 줍니다. Người phụ nữ đó khi mà lấy cái tiền của tôi đưa, sau đó đưa tiền thừa lại cho tôi. 근데 선교팀이 와서 이제 그렇게 해서 빵도 사 먹고. Và khi mà có đoàn truyền giáo sang thì tôi cũng đã như vậy để đi mua bánh mì. 또 이제 과일도 사고. đi mua hoa quả. 그것도 이제 베트남 사람들이 이용하는 시장에 가서 그렇게 물건을 샀습니다. Và tôi đã đi đến chợ của những người Việt Nam đi để đi mua đồ. 그런데 다 알아듣는 겁니다, 이 사람들이. Nhưng mà bây giờ thì những cái người bán hàng đều nghe hết lời tôi nói, đều nghe được. 그때부터 베트남 사람들하고 이야기하는 게 겁이 나지 않았습니다. Và bắt đầu lúc đấy thì tôi không sợ hãi việc nói chuyện với người Việt Nam nữa. 그 말은 못해도 이제 무조건 말을 합니다, 이제. cho dù không nói được câu nào cả nhưng tôi vẫn cố tình nói. 뭐 이 사람이 못 알아들어도 저는 이제 이야기를 계속합니다. Và cho dù người ta có không nghe, cho dù người ta nghe nhưng mà không hiểu nhưng tôi vẫn cứ nói. 그럼 저는 하나도 안 답답합니다. Tôi thì không cảm thấy khó chịu gì cả. 그 베트남 사람들이 너무 답답해하더라고요. Nhưng mà người Việt Nam khó chịu quá. Thiếu người Việt Nam là khó chịu. 그래서 자기 옆에 사람 무슨 이야기하냐고 물어보더라고요. Liên tục đi đến để hỏi cái người bên cạnh đó là cái anh này đang nói cái gì đấy. 그 베트남 사람 두 사람에서 이제 내가 하는 이야기를 막 이야기를 무슨 이야기했지 하고 이제 서로 대화를 합니다. Và sau đấy thì hai người Việt Nam đứng với nhau và sau đó giải thích cho nhau là tôi đang nói cái gì. 그러고는 이제 한 사람이 와서 네 말 알겠다고 이제 고개 끄덕끄덕 합니다. Và có một người đi đến với tôi và nói tôi hiểu được anh nói cái gì rồi gật đầu. 제가 이제 제가 답답해야 되는데 그 사람들이 더 답답해했습니다. Và đáng nhẽ tôi là phải là người khó chịu ạ, nhưng những người đó là những người khó chịu hơn. 그렇게 이제 베트남 생활을 이제 재밌게 시작을 했습니다. Và tôi đã bắt đầu đời sống ở Việt Nam một cách thú vị như vậy. 우리 이제 첫 번째 우리 한국 형제자매들이 저를 참 많이 도와줬습니다. Và những anh chị em hội thánh, anh chị em người Hàn Quốc của chúng ta những thời đầu giúp đỡ tôi rất là nhiều. 우리 이제 마승호 형제님이 이제 지금까지 있습니다. Và ví dụ như là hội trưởng hội phục vụ hội thánh chúng ta, bác Ma Sơ Búc bây giờ vẫn đang ở hội thánh chúng ta đến thời điểm hiện tại. 그때 이제 우리 마 형제님 생활이 굉장히 어려웠습니다. Lúc đấy thì đời sống của bác Ma rất là người anh em hội trưởng hội phục vụ chúng ta rất là khó khăn. 그리고 이제 그 김장호 형제님이 이제 이곳에 그 사업을 하고 있습니다. Và sau đấy thì bác Kim Trang Ho mới đến hội thánh của chúng ta đến Việt Nam để bắt đầu kinh doanh. 홍덕자 자매님 남편입니다. Đó chính là chồng của cô Hồng ạ. 그분도 이제 장사를 막 하고 있는데 굉장히 어려움이 많았습니다. Và khi mà mọi người bắt đầu kinh doanh như vậy thì có rất nhiều khó khăn. 이 장사가 이제 막 너무 어렵기 때문에 잘 되지도 않을 때였습니다. Và bởi vì khó khăn như vậy nên có nhiều lúc mọi thứ đều diễn ra không tốt.
그때 이제 제가 이제 하노이를 온 거예요. Lúc đấy tôi bắt đầu đến Việt Nam. 그 대화도 안 되죠. Và lúc đấy vẫn chưa thể nói chuyện được với mọi người. 형제 자매들도 어렵게 지내죠. Lúc đấy các anh chị em đang trong hoàn cảnh khó khăn. 그렇다고 이제 베트남 사람들도 이제 한 두세 명밖에 안 되죠. Và lúc đấy hội thánh của chúng ta chỉ có khoảng 2 hay là 3 người Việt Nam. 그러니까 가슴이 갑자기 Và 답답해졌습니다. lúc này đột nhiên trái tim của tôi cảm thấy rất là khó chịu. 이 생활을 어떻게 할고. Tôi cảm thấy rất là khó thở và suy nghĩ rằng mình làm thế nào để mình sống với cái đời sống như thế này. 근데 너무 감사한 것은 하나님께서 이제 그 문제를 하나하나씩 해결해 주시길 Nhưng 시작했습니다. có một điều rất là cảm tạ, đủ trời đã dần dần giải quyết cho tôi từng vấn đề một. 그리고 또 이제 우리 한국 형제 자매들이 제가 이제 어떤 이야기를 하고 이렇게 했으면 좋겠다고 했을 때 잘 따라줬습니다. Và đặc biệt một điều rất là cảm ơn khi mà tôi nói với các anh chị em người Hàn Quốc đó là chúng ta hãy làm như thế này thì mọi người đã đi theo. 제일 먼저 한국 형제 자매들이 이제 목사님 이야기라면 제가 이렇게 해보겠습니다 하고 생활 가운데서도 이제 조금씩 바꿔갔습니다. Và trong đời sống của anh chị em người Hàn Quốc dần dần thay đổi đấy. Khi mà tôi nói với các anh chị em là lại hãy làm như thế này thì mọi người nói rằng vâng, chúng tôi sẽ làm như vậy. 원래 이제 우리 마승호 형제는 여기에 사업을 하러 왔었습니다. Vốn lẽ thì hội trưởng hội phục vụ của thánh chúng ta đến đây để kinh doanh. 제가 이제 사업하지 마라 그랬습니다. Nhưng tôi đã nói với bác ấy là đừng kinh doanh. 근데 너무 감사한 것은 예 하고 사업을 접어버렸습니다. Nhưng mà một điều rất là cảm ơn sau khi tôi nói như vậy thì người anh em này đã vâng và đã đóng lại việc kinh doanh. 그리고 이제 직장을 이제 들어가라고 했습니다. Và bây giờ người anh em này bắt đầu đi tìm kiếm công việc ở công ty. 근데 너무 신기한 건 하나님이 직장도 이제 점점 이렇게 허락을 해주는 걸 볼 수가 Nhưng một 있었습니다. điều rất là thần kỳ đó là Đức Chúa Trời bắt đầu cho phép người anh em này tìm kiếm được công việc tốt. 그리고 이제 삶도 이제 자꾸 바뀌기를 Và đời sống của người anh em này cũng 시작했습니다. dần dần được thay đổi. 그리고 이제 우리 홍덕자 자매님에게는 사업이 어려운 이야기를 들었습니다. Và tôi cũng được nghe đến những cái điều khó khăn mà người chị em Hồng Tốc Trà đã chia sẻ ở trong quá trình kinh doanh. 그 어려운 분에게 제가 하나님 앞에 믿음으로 11조 하라고 내가 막 그랬습니다. Và tôi đã nói rằng là những cái khó khăn đó hãy cầu nguyện với Đức Chúa Trời. 정말 5천만 원을 벌고 싶으면 하나님 앞에 500만 원을 헌금하라 그랬습니다. Cầu nguyện với Đức Chúa Trời và sau đó hãy dâng hiến 1/10. Ví dụ muốn kiếm khoảng 50 triệu, vậy hãy dâng hiến cho Đức Chúa Trời khoảng 5 triệu. 근데 홍자매님이 제 말을 듣고 알겠습니다 하고 그때부터 믿음으로 이 11조를 하기를 시작했습니다. Và bắt đầu thì khi đấy thì người chị em Hồng Tốc Trà đã nói rằng vâng, tôi nghe lời của mục sư và bắt đầu đức tin từ khi đó. 그때 홍자매님은 11조 할 상황이 아니었습니다. Và bởi ở trong cái hoàn cảnh đấy thì cô không đang ở trong hoàn cảnh là có thể dâng hiến 1/10. 그리고 마승호 형님한테도 이제 11조 하라고 그랬습니다. Và cũng nói với cả hội trưởng hội phục vụ đó là hãy dâng hiến 1/10. 생활은 마이너스였습니다. Và bởi vì đời sống của mọi người lúc đấy chỉ là số âm thôi. 자기 집 쌀값 걱정해야 되는데 11조 해야 됩니다. Chúng ta lúc này sẽ lo lắng mọi người lúc đấy lo lắng đó là mình phải mua nhà ở đây nhưng mà bây giờ phải dâng hiến 1/10. 근데 너무 신기한 건 하나님이 이 두 분의 가정의 삶들을 점점 좋게 자꾸 바꿔갔습니다. Nhưng một điều rất là thần kỳ, Đức Chúa Trời đã giúp đỡ cho cả hai vị này, dần dần đời sống của cả hai vị đều được thay đổi. 지금은 이 두 사람이 이제 살아가는 삶 속에 옛날이 다 추억이 됐습니다. Và bây giờ những cái điều diễn ra ở trong quá khứ, trong cuộc đời của hai vị này đều là những quá khứ, đều là những ký ức. 하나님께서 이 순종하는 자에게 축복하는 것을 저는 볼 수가 있었습니다. Tôi đã nhìn thấy hình ảnh đó là những người vâng phục theo lời của Đức Chúa Trời thì được chúc phước. 그건 제 능력이 아니라 하나님께서 그렇게 하셨습니다. Và đó không phải là năng lực của tôi mà là do Đức Chúa Trời đã làm. 왜냐하면 교회를 위해서 그랬습니다. Bởi vì hội thánh. 그래서 제가 요즘에는 이제 하노이 와도 걱정이 없습니다. Và vì thế nên gần đây khi đến Hà Nội thì của tôi không có nhiều lo lắng. 왜냐하면 제 밥 사줄 사람들은 있습니다. Bởi vì có người sẽ mua cơm cho tôi khi tôi ở Hà Nội. 네. 아무튼 교회가 이제 한국 사람들이 참 이렇게 신앙적으로 든든히 서기를 시작했습니다. Và bây giờ hội thánh các anh chị em người Hàn Quốc bắt đầu cả đứng vững. 제가 굉장히 이제 착하게 보이죠. Mọi người nhìn thấy tôi rất là hiền lành đúng không ạ? 근데 하나님 앞에 잘못된 거는 굉장히 막 이렇게 몰아붙입니다. Nhưng mà nếu như có ai đó có điều gì sai lầm trước mặt Đức Chúa Trời thì tôi sẽ mắng rất là nhiều. 그래서 하나님 앞에 이제 마음을 바로 할 수 있도록 계속 이제 이끌어갔습니다. Tôi liên tục mắng và lôi kéo để những anh chị em đó có thể có tấm lòng đúng đắn đứng trước Đức Chúa Trời. 하나님 앞에 마음이 바로 세워지면 세워질수록
모든 가정의 삶도 바뀌는 걸 제가 볼 수가 있었습니다. Và tôi đã nhìn thấy được hình ảnh đó là những anh chị em nào có tấm lòng đúng đắn đứng trước mặt Đức Chúa Trời thì càng như vậy Đức Chúa Trời sẽ càng khiến cho cuộc sống cũng như là gia đình của anh chị em đó được đứng vững. 그리고 한국 사람들도 이제 마음이 하나가 되고 또 이 신앙적으로도 자라갔습니다. Và các anh chị em ở Hàn Quốc lúc này đồng một tấm lòng cùng với nhau và thực hiện đời sống đức tin. 근데 문제는 이제 통역이 없는 거예요. Nhưng vấn đề ở đây lúc này là không có người thông dịch. 통역을 아무리 구해도 이제 잘 이제 나타나지가 않았습니다. Và cho dù có tìm người thông dịch đến đâu thì cũng không có ai xuất hiện cả. 아무리 구해도 이제 통역이 이제 없었습니다. Và cho dù tìm như thế nào chăng nữa cũng không có người thông dịch. 그리고 또 통역을 어렵게 구하면 이단이라고 금방 떠나버렸습니다. Và khi mà khó khăn tìm được một thông dịch thì cái thông dịch này lại sau khi làm việc để nói rằng hội thánh của chúng ta là tà đạo và sau đó đi bỏ trốn. 그리고 누가 이제 베트남 사람인데 한국말을 잘하는 사람을 또 소개시켜 줬습니다. Và cũng có ai đó đã giới thiệu một người Việt Nam nói giỏi tiếng Hàn. 또 이제 불러다가 나누면 이 또 조금 있다가 이단이라고 또 가버립니다. Nhưng mà sau khi người ta đến và đến hội thánh chúng ta lại nói rằng hội thánh chúng ta là tà đạo rồi họ lại đi. 그 이제 일반 대부분 교회들은 이제 그냥 예수님에 대해서 잘 가르쳐 주지 않습니다. Bởi vì những hội thánh bình thường sẽ không giải thích hay là dạy một cách chi tiết và chính xác về Đức Chúa Giêsu. 그냥 예수님을 믿으라고 이야기합니다. Mà chỉ nói mọi người đó là hãy tin vào Đức Chúa Giêsu. 근데 어떻게 믿어야 될지를 가르쳐 주지를 Và 못합니다. họ không dạy cho người ta rằng là làm thế nào để tin được vào Đức Chúa Giêsu. 근데 우리 교회는 이제 예수님을 어떻게 믿는지 잘 가르쳐 줍니다. Nhưng hội thánh của chúng ta dạy rất tốt về việc đó là làm thế nào để chúng ta có thể tin được vào Đức Chúa Giêsu. 그렇게 한다고 해서 사람들이 싫어합니다. Và khi mà làm như thế nên con người cảm thấy ghét ạ. 예수님을 자세하게 가르쳐 주는 것이 싫습니까? Chúng ta có ghét việc được dạy dỗ một cách chi tiết về Đức Chúa Giêsu hay không? 좋아야 됩니다. Chúng ta cần phải thích về điều này. 그런데 사람들은 이 교회를 다니는 사람들은 예수님을 자세하게 가르쳐 주면 싫어합니다. Nhưng mọi người bình thường sẽ ghét những hội thánh mà dạy chi tiết về Đức Chúa Giêsu. 그렇게 이제 어렵게 통역을 구하면 없고 구하면 없어지고 계속 그랬습니다. Và hội thánh của chúng ta cứ liên tục ở trong tình trạng đó là cho dù tìm người thông dịch đến đâu cũng không tìm được, hay là tìm được rồi nhưng họ cũng lại bỏ trốn. 그러다 보니까 베트남 사람들이 이제 교회는 왔는데 저하고 이제 깊이 있게 대화가 되지 않습니다. Và lúc đấy thì anh chị em người Việt Nam đến hội thánh nhưng không thể nào nói chuyện sâu với tôi được. 그리고 또 DVD를 이렇게 이제 보여줍니다. Và tôi cũng cho nhìn thấy được những cái hình ảnh đằng sau. 호치민에 이제 정진관 목사님 전도 집회한 DVD를 보여줍니다. Lúc đấy thì tôi đã cho mọi người xem hình ảnh của hội thánh Hồ Chí Minh do mục sư trong trên quan giảng. 그런데 사람들이 못 알아듣는 겁니다. Nhưng mà mọi người không nghe, mọi người nghe và không hiểu gì cả. 성경 이야기를 전혀 못 알아듣는 거예요. Và mọi người không hiểu được những cái điều được nói ở trong Kinh Thánh. 도대체 왜 저런지를 이해가 안 됩니다. Lúc đấy tôi không hiểu được tại sao mọi người lại không hiểu. 그래서 이제 물어보니까 성경이 너무 어렵다고 이야기했습니다. Thì tôi mới hỏi mọi người nói rằng là Kinh Thánh khó quá. 성경은 읽어보라고 하면 다 읽습니다. Và tôi nói mọi người là hãy đọc Kinh Thánh đi thì mọi người có đọc. 근데 이 속에 무슨 내용이 들어있는지를 모릅니다. Có đọc nhưng lại không hiểu và không biết được rằng cái nội dung được ghi chép trong này có ý nghĩa gì. 한국 사람들은 성경을 읽으면 이게 무슨 내용인가 다 압니다. Người Hàn Quốc khi mà đọc Kinh Thánh thì sẽ biết được cái nội dung này là nội dung gì. 근데 베트남 사람들은 모르는 거예요. Nhưng mà người Việt Nam thì không biết. 도대체 왜 이러지? Lúc đấy tôi suy nghĩ rằng tại sao lại như vậy nhỉ? 제가 계속 이해가 되지 않았습니다. Và tôi đã liên tục không hiểu. 왜 자기 나라 말인데 이렇게 모르지? Tại sao là tiếng nói của dân tộc mình nhưng lại không hiểu? 그러다가 어느 날 그 원인을 발견을 Và 했습니다. một ngày nào đó thì tôi đã có thể giải đáp được cái thắc mắc này. 성경이 옛날 성경이었습니다. Và là cái cuốn Kinh Thánh trước đây ạ. 그러니까 교회를 다니는 사람은 이 성경을 읽고 이해를 할 수 있습니다. Và chỉ có những người đã từng đi hội thánh, đã đọc Kinh Thánh thì mới thể hiểu được cái nội dung của cái bản Kinh Thánh đó. 하지만 처음 보는 사람은 이 성경을 읽어도 무슨 내용인지 이해를 못합니다. Còn những cái người đọc cuốn Kinh Thánh này lần đầu tiên thì cho dù đọc thế nào chăng nữa cũng không hiểu được nội dung của nó là gì. 이 성경이 문제구나. Lúc này tôi biết được rằng cuốn Kinh Thánh này là vấn đề. 하나님이 그걸 가르쳐 주신 거예요. Đức Trời đã dạy điều đó. 그래서 이제 지금 한국 사람들이 읽고 있는 이 성경과 가장 흡사한 성경이 뭔지를 찾았습니다. Và tôi đã tìm kiếm xem cái cuốn sách Kinh Thánh nào là cuốn sách gần nhất, được dịch gần nhất đối với cuốn sách Kinh Thánh Hàn Quốc, người Hàn Quốc đang sử dụng. 그래서 이제 제일 한국 사람들이 보는 성경과 가까운 성경이 지금 여러분들이 가지고 있는 성경입니다. Và cuối cùng thì đã tìm ra được cuốn Kinh Thánh mà có cái việc dịch gần nhất đối với cuốn Kinh Thánh Hàn Quốc này, đó chính là cuốn Kinh Thánh mà các bạn đang sử dụng đấy ạ.
그래서 여러분들이 쓰고 있는 이 성경을 이제 이 한국 성경하고 아는 사람, 베트남 와 한국어를 잘 아는 사람을 불러다가 비교를 해봤습니다. Và sau đấy thì tôi cũng có nhờ một người Việt giỏi tiếng Hàn để đọc cái cuốn kinh thánh tiếng Hàn và tiếng Việt để so sánh hai cuốn kinh thánh này. 그러니까 옛날 성경하고 지금 여러분들이 가지고 있는 성경이 너무 다른 거예요. Nên là người này nói rằng cái cuốn kinh thánh trước đây và cuốn kinh thánh bây giờ các bạn đang có khác nhau hoàn toàn, quá khác nhau. 그러니까 옛날의 말로 이제 다 기록이 돼 있던 겁니다. Bởi vì cái cuốn kinh thánh đấy ghi những cái từ ghi chép trước đây từ ngày xưa. 그래서 사람들이 이제 전도 집회를 해도 성경을 보면 이해를 못했던 겁니다. Nên là mọi người khi mà nghe giảng cái đợt truyền giảng cho dù nghe thế nào chăng nữa không hiểu. 그래서 하나님이 선교를 하기 위해서 우리에게 가장 알맞는 성경을 이제 찾도록 해주셨습니다. Và Đức Trời đã giúp đỡ cho chúng ta cái việc truyền giảng ở nước ngoài, đó là giúp chúng ta tìm kiếm được cuốn kinh thánh gần gũi nhất. 그때부터 베트남 사람들에게 성경 이야기를 하면 이해를 하기를 시작했습니다. Và bắt đầu từ khi này thì anh chị em người Việt Nam mới có thể hiểu đến những điều được ghi chép ở trong kinh thánh. 하나님이 이 하노이에 이 베트남에 선교를 하기 위해서 성경도 이제 제대로 찾게 해주셨습니다. Đức Trời đã giúp đỡ để cho cái việc truyền giảng tin lành ở Việt Nam, mà Đức Trời giúp đỡ chúng ta tìm kiếm được một cuốn kinh thánh tốt nhất. 그래서 이제 성경도 이제 새롭게 다 바꿨습니다. Và từ khi đấy thì bắt đầu đã thay đổi hết kinh thánh của hội thánh. 이제 호치민도 이제 성경을 바꾸자고 이야기를 했습니다. Và ở bên Hồ Chí Minh cũng nói như vậy. 그래서 이제 호치민도 성경을 이제 바꿨습니다. Lúc đấy thì hội thánh Hồ Chí Minh cũng đã thay đổi hội thánh, thay đổi kinh thánh. 그리고 나서 이제 이 베트남 사람들에게 전도를 했는데 이 베트남 말을 한국말을 조금 아는 사람이 구원을 받았습니다. Và trong số những cái anh chị em mà chúng ta đi truyền giảng đấy, thì có những người đó là những người biết một chút tiếng Hàn, sau đó nhận được sự cứu rỗi. 베트남 한국말을 정말 못했습니다. Lúc đấy thì có người Việt Nam không nói được tiếng Hàn. 이 자리에 없어서 제가 하는 얘기. 이 자리에 없습니다. Bởi vì không có ở vị trí này nên là tôi mới nói ạ. 오늘 낮에 왔다 갔습니다. Ngày hôm nay đã đến đây nhưng mà đã đi rồi. 한국어를 배웠다고 하는데 한국말을 너무 못하는 겁니다. Một người tức là nói rằng mình học tiếng Hàn thế nhưng mà không nói được tiếng Hàn. 우리 리자매는 아주 잘합니다. 통역 안 하네. 자기 얘기한다고. 예. 이제 그 자매님이 우리 이제 교회 한국 자매님에게 베트남어를 가르쳐주는 과외 선생님이었습니다. Và có một người chị em đó là người đã từng dạy tiếng Việt cho các anh chị em người Hàn Quốc ở trong hội thánh chúng ta. 어느 날 그 한국 자매님이 저한테 왔습니다. Và một ngày nào đấy thì có một người chị em Hàn Quốc đến và gặp tôi và nói rằng: 목사님, 제 베트남 과외 선생님이 있습니다. Mục sư ơi, tôi có một giáo viên dạy tiếng Việt người Việt Nam. 그런데 한국말을 너무 못해요. Nhưng mà không nói được tiếng Hàn. 그래서 제가 계속 이 베트남 말을 이 사람에게 배워야 될지 생각을 하고 있습니다. Nhưng tôi đang suy nghĩ rằng mình có cần phải học tiếng Việt từ người này hay không. 마음 같으면 그만 배우고 싶습니다. Và nếu như là tấm lòng của tôi thì tôi muốn bỏ, không muốn học nữa. 한국말을 너무 못하니까요. Bởi vì chị không nói được tiếng Hàn. 근데 이제 저한테 묻습니다. Thế nhưng mà người chị em người Hàn Quốc kia lại hỏi tôi 어떻게 할까요? làm như thế nào ạ? 그래서 저한테 한번 데리고 와보라 Nên là 그랬습니다. tôi đã nói rằng vậy thì hãy dẫn cái người đấy đến đây với tôi. 근데 제가 이제 왔는데 저한테 왔는데 한국말을 진짜 못하긴 못했습니다. Và khi mà người chị em đó đến thì thực tế thì đúng là không nói được tiếng Hàn như vậy. 제가 속으로 생각을 했습니다. Nhưng trong tấm lòng của tôi suy nghĩ 아니, 너무 솔직하게 얘기하면 안 되는데 얘기하다가 보니까 왜 제가 이제 한국말을 이렇게 못하는데 어떻게 베트남 과외 선생님을 하지? tôi suy nghĩ rằng nói tiếng Hàn không giỏi đến như vậy, làm thế nào để có thể trở thành giáo viên dạy tiếng Việt cho người Hàn. 또 생각을 합니다. Tôi lại suy nghĩ tiếp. 그런데 왜 하나님이 이 사람을 나한테 붙여줬을까? Nhưng tại sao Đức Trời lại dẫn người này đến với tôi? 하나님의 계획이 있겠다. Chắc chắn là có kế hoạch của Đức Trời. 그래서 이제 이 사람에게 제가 이제 성경을 이제 가르치기를 Nên tôi đã 시작했습니다. bắt đầu dạy cho cái người đó về kinh thánh. 그리고 이제 그동안 전도 집회한 것을 이제 보여줬습니다. Và tôi đã cho người đó xem các bài giảng của hội thánh chúng ta trong đợt truyền giảng. 그리고 또 성경 공부를 Và 했습니다. cũng bắt đầu học kinh thánh. 근데 이 친구가 이제 구원을 받았습니다. Và sau đấy thì người chị em này đã nhận được sự cứu rỗi. 너무 이제 좋아하는 거예요. Nhận được sự cứu rỗi sau đó chị rất là vui mừng.
그러면서 한 이틀 있다가 저한테 다시 찾아왔습니다. Và 2 ngày sau thì có đến gặp tôi ạ. 목사님, 제가 교회에서 성경 공부를 하고 싶습니다. Mục sư ơi, tôi muốn học kinh thánh ở hội thánh. 제가 그냥 과외 시간 외에 남는 시간에 교회 와서 제가 성경 공부를 하면 안 되겠습니까? Và hỏi tôi rằng là ngoài cái thời gian tôi đi dạy tiếng Việt đi ạ, thì tôi có thể đến hội thánh để học kinh thánh được hay không? 제가 속으로는 너무 기뻤습니다. Lúc đấy trong tấm lòng của tôi rất là vui. 야, 이렇게 어떻게 착한 마음을 가졌을까? Và làm thế nào để có thể có một tấm lòng đẹp như thế này? 하지만 그때서는 생각 한번 해보는 척 했습니다. Và lúc đấy thì tôi có giả vờ là tôi cần phải suy nghĩ đã. Mình cần phải suy nghĩ đã. 그러면서 그래요? Và tôi nói rằng như vậy à? 그러면 한번 와보세요 이랬습니다. Và nói với người chị em đó là vậy hãy thử đến một lần. 근데 이 친구가 이제 계속 교회로 왔습니다. Và sau đó thì liên tục người chị em này cứ đến hội thánh. 그래서 제가 이제 한 2주 정도 지났을 때 이야기를 했습니다. Và khoảng 2 tuần trôi qua thì tôi đã nói ạ. 한국말 제대로 배워보지 않겠냐고. Hãy không được học tiếng Hàn một cách bài bản ư? 그러니까 저는 공부를 해도 한국말이 잘 안 돼요 이러더라고요. Và người chị em này còn nói rằng tôi đã học nhưng mà học khó quá. 하지만 이제 내가 가르쳐주면 된다고 이야기를 Nhưng 했습니다. tôi nói rằng nếu như tôi dạy thì sẽ được. 그러니까 배워보겠다 그랬습니다. Và người chị em đó nói rằng vậy thì tôi sẽ học. 그러면 과외 그만두라 그랬습니다. Và vì thế nên là người chị em này bắt đầu bỏ cái việc đó là dạy tiếng Việt cho người Hàn. 그리고 이제 교회에 와서 아침부터 이제 교회로 출근하라 Và 그랬습니다. bắt đầu thì khi đấy thì người chị em này đã đến hội thánh để phục vụ ở trong hội thánh từ buổi sáng. 그래서 이제 내가 월급을 주겠다고 Và 이야기했습니다. tôi nói rằng vì thế nên tôi sẽ đưa cho bạn lương. 근데 이 친구가 목사님 내가 한국어를 배우는데 어떻게 월급을 받습니까? Và tôi nói và người chị em đấy thì nói với tôi rằng là mục sư tôi đến để học tiếng Hàn làm thế nào để tôi có thể nhận được lương. 그냥 제가 교회 일을 할 테니까 월급은 안 주셔도 돼요 Và 그랬습니다. người chị em đó nói với tôi rằng là tôi chỉ ở trong hội thánh thôi nên là không cần phải trả lương cho tôi đâu. 그 마음이 되게 고마웠습니다. Và lúc đấy tôi đã có rất là biết ơn về cái tấm lòng như vậy. 그리고 이제 저하고 이제 생활을 같이 하기 Và 시작했습니다. sau đấy khi này người chị em này bắt đầu việc thực hiện đời sống đức tin ở trong hội thánh với tôi. 3개월 후에 이 친구를 데리고 이제 동계 수련회를 해야 됩니다. Và 3 tháng sau phải dẫn người chị em này đi đến hội thảo kinh thánh mùa đông. 지금 현재 상황은 한국말 전혀 못합니다. 잘 못합니다. Và cái người chị em này lúc đấy ở trong cái tình trạng đó là không nói được tiếng Hàn. 제가 베트남 사람들하고 이야기할 때 밥 먹었어? 그래 이 정도입니다. Và chỉ ở cái mức độ đó là giống như tôi nói tiếng Việt với người Việt Nam đó là đã ăn cơm trưa vân vân. 하지만 성경 이야기는 잘 못합니다. Và cũng không biết rõ về những cái nội dung ở trong kinh thánh. 이 친구는 나보다 더 심했습니다. Và cái người chị em này đi ạ thì cái ngôn ngữ còn kém hơn cả tôi nhiều. 근데 이 친구를 3개월을 이제 훈련을 시켜서 이 동계 수련회 때 통역을 해야 됩니다. Nhưng mà phải huấn luyện thế nào để cho cái người chị em này 3 tháng sau có thể đi thông dịch được ở hội thảo kinh thánh mùa đông. 이 친구는 답답한 게 없습니다. Và người chị em này thì không có điều gì mà khiến tôi khó chịu. 저는 막 너무 답답한 거예요. Thế nhưng người chị em này không có điều gì cảm thấy khó chịu nhưng chỉ mình tôi cảm thấy khó chịu. 3개월 후에 이 친구가 통역을 할 수 있을까? 3 tháng sau người chị em này có thể thông dịch được hay không? 그때 우리 오승희 자매님 저한테 물어봤습니다. Và lúc đấy thì người chị em Ô Sương Nghi đã hỏi tôi ạ. 목사님, Mục sư, 이 친구가 진짜 통역할 수 있을까요? người bạn này có thể thông dịch được hay không? 네, 걱정되세요? Và có mục sư có cảm thấy lo lắng hay 아니 không? 뭐 걱정은 아니지만 가능할까 이러더라고요. Và người chị em cô Ô thì có nói rằng có thể làm được hay không? 그래도 한번 해봐야죠. Và tôi nói rằng 될 겁니다. sẽ được thôi, hãy thử. 또 자매도 예 되겠죠. Và cô Ô cũng đã nói rằng là chắc chắn là sẽ được. 그리고 이제 3개월 동안 제가 이제 아무것도 못했습니다. 3 tháng trôi qua, lúc đấy thì tôi vẫn chưa thể làm được gì. 아침에 이제 9시까지 교회를 오라고 합니다. Tôi nói với người chị em này đó là cứ 9 giờ đến hội thánh vào buổi sáng. 그리고 이제 저녁에 6시 되면 이제 집에 갔습니다. Và khoảng đến 6 giờ tối thì đi về nhà. 점심시간에 이제 1시간 빼고는 계속해서 한국어 공부를 하는 겁니다. Và người chị em này trong vòng một ngày cứ liên tục học tiếng Hàn như vậy, chỉ ngoài một tiếng ăn trưa thôi ạ. 계속 이제 제가 이제 한국말로 하면 이제 그걸 베트남 말로 하고 다시 또 이제 한국말로 하고 계속 주고받고 이제 하면서 이 공부를 시작했습니다. Và tôi và cùng với cả người chị em đấy học theo kiểu đó là khi mà tôi nói tiếng Hàn thì người chị em này cứ liên tục nói lại hoặc là trả lời và ghi chép lại. 그래서 제가 이제 한국말을 하는 걸
계속 이제 그걸 베트남 말로 하는 것을 연습을 했습니다. Và tôi đã luyện tập cho người chị em này, đó là khi mà tôi nói tiếng Hàn thì người chị em này hãy luyện tập nói sang tiếng Việt. 한 달쯤 하니까 제가 너무 힘들었습니다. Và khoảng 1 tháng trôi qua, lúc này tôi đã rất mệt. 야, 내가 끝까지 해야 되나? Và tôi suy nghĩ rằng mình có phải làm đến cùng hay không. 제가 포기하고 싶었습니다. Lúc đó tôi đã muốn từ bỏ. 근데 이 친구는 또 이제 계속 나오는 겁니다. Nhưng mà người chị em này vẫn cứ tiếp tục đến 그리고 이제 재밌다 그럽니다. và nói rằng cảm thấy thích ạ, thích hẳn 근데 như 저는 vậy. 서서히 재미가 없어집니다. Còn đối với tôi thì cái sự vui thích này dần dần biến mất. 그리고 이제 2달이 지났습니다. Khoảng 2 tháng trôi qua 조금씩 이제 좋아졌습니다. và dần dần thì người chị em này cũng có năng lực tốt lên. 근데 이 친구가 이제 연결이 되면서 그때 이제 우리 포항자매도 이제 교회를 왔습니다. Và cũng nhờ vào người chị em này mà chị Phương cũng đến hội thánh. 그리고 그때 이제 우리 리자매도 Lúc 왔었습니다. đấy thì cũng có Ly đến hội thánh. 그리고 이제 쫑형제도 왔습니다. Lúc đấy cũng có Trung đến hội thánh nữa. 이 친구 통역은 형편이 없었습니다. Và những cái người này ạ, 너무 못했습니다. và lúc đấy khi mà ở đây thì cái người thông dịch không tốt. 하지만 그래도 이제 성경 이야기를 하니까 이제 이 사람들은 알아듣겠다고 또 고개를 끄덕끄덕했습니다. nhưng mà tôi nói với cả người chị em kia, đó là tôi nói về kinh thánh thì những cái người kia có nghe được không, thì người chị em đó cứ gật đầu là nghe hiểu được. 제가 들어도 되게 웃겼습니다. Và khi mà tôi nghe tôi cũng cảm thấy rất là buồn cười. 그리고 이제 3개월이 지났습니다. 3 tháng trôi qua. 이제 동계 수련회가 된 거예요. Và bây giờ đến hội thảo kinh thánh mùa đông. 동계 수련회 이제 통역을 하는 저녁이 됐습니다. Và hội thảo kinh thánh mùa đông thì thông dịch vào buổi tối ạ. 근데 지금까지 훈련했을 때와 전혀 다른 모습이 나타났습니다. Và cho cái hình ảnh lúc này, cái hình ảnh đã được xuất hiện khi mà được huấn luyện. 동계 수련회 시작하기 전까지 통역을 너무 못했습니다. Trước khi bắt đầu diễn ra hội thảo kinh thánh mùa đông thì chị đã không thể nào thông dịch được. 이제 한국에서 목사님이 이제 들어왔습니다. Nhưng mà ở bên Hàn Quốc lại có mục sư đến thăm hội thánh chúng ta. 그리고 이제 목사님한테 이 친구가 통역을 잘 못하니까 쉽게 이야기하세요라고 말했습니다. Nên là tôi đã nói mục sư, đó là mục sư ơi, cái bạn này vẫn chưa thông dịch tốt ạ, nên mục sư hãy nói dễ thôi để cho bạn ấy có thể thông dịch được. 그래서 이제 통역이 시작됐습니다. Và bắt đầu đến khi đấy thì bạn đã bắt đầu thông dịch. 근데 갑자기 이 친구가 통역을 너무 잘하는 거예요. Nhưng mà đột nhiên tự nhiên bạn này thông dịch quá tốt. 그때 우리가 다 놀랬습니다. Và tất cả mọi người khi đấy đều cảm thấy ngạc nhiên. 야, 3개월 만에 어떻게 이렇게 할 수 있냐고. Mới có 3 tháng làm thế nào có thể thông dịch được như vậy? 근데 통직한 그 자매님도 자기가 왜 그런지 모르겠다 그랬습니다. Và cái người thông dịch, cái bạn thông dịch đấy, người chị em đấy không biết được rằng tại sao mình có thể làm được như vậy. 내가 왜 이래 잘하는지 모른다고. Không biết 자기도 được rằng là 모른다고 tại sao 그랬습니다. bản thân mình có thể làm tốt được như vậy. 이건 자기 실력이 아니라 Và 그랬습니다. chị nói rằng đây không phải là năng lực của tôi. 그리고 동계 수련회가 끝났습니다. Và sau đó thì hội thảo kinh thánh mùa đông kết thúc. 근데 그때부터 또 못하더라고요. Nhưng mà hội thảo kinh thánh mùa đông kết thúc thì cái bạn thông dịch này lại bắt đầu không thông dịch được. 그래도 이제 그 통역하는 이제 자매님이 있으니까 이 베트남 사람들이 이제 조금씩 모이기 Nhưng mà 시작했습니다. cũng nhờ vào các bạn thông dịch này mà bắt đầu các anh chị em người Việt Nam bắt đầu đến nhóm họp lại với nhau. 그리고 이제 인원이 꽤 많아졌습니다. Và khi này số lượng anh chị em ở trong hội thánh bắt đầu nhiều lên ạ. 사람들이 이제 점점 많이 모이기 시작했습니다. Lúc này có nhiều người đến nhóm họp hơn. 그래 이제 베트남 형제자매들이 많으니까 재밌는 일도 참 많았습니다. Và lúc đấy có nhiều anh chị em người Việt Nam nên cũng có nhiều điều vui. 저녁에 같이 이제 맛있는 요리도 해 먹고. Ví dụ như buổi tối các anh chị em cùng nhau nấu nướng. 그리고 일요일 날 이제 마치고 나면 이제 저녁에 호환 게임을 놀러 갑니다. Hay là ví dụ ngày chủ nhật đấy, sau khi mà nghe giảng xong thì cùng nhau lên Hoàn Kiếm chơi. 오토바이 한 5대, 6대가 이제 한꺼번에 쫙 갑니다. Ví dụ như là đi xe máy khoảng 5-6 cái xe cùng nhau đi ạ. 그 이제 오토바이 한 대에 2명씩 이제 타고 갑니다. Và bình thường thì là một cái xe sẽ là 2 người đi cùng nhau. 그래가지고 베트남 사람들이 이제 고기 구워 먹는 데도 이제 가보고. Và cũng đến những nơi mà ví dụ như người Việt Nam ăn đồ nướng nè. 또 호떡에 가서 이제 피자도 사 먹고. Hay là cũng đến Hồ Tây để ăn pizza. 재밌는 일들이 Đã 많았습니다. có nhiều điều vui. 그러니까 지금도 이제 호떡에 안 가냐고 물어봅니다. Và bây giờ có nhiều anh chị em Việt Nam lại hỏi tôi rằng mục sư thế không đi Hồ Tây ạ?
예, 그래서 시간 되면 헛되이 한번 가보려고 합니다. Nên là tôi định là có thời gian thì sẽ đi cùng mọi người đi Hồ Tây một lần. 그렇게 이제 참 재밌게 지냈습니다. Nói chung là thời gian trôi qua đã vui vẻ như vậy ạ. 제가 이제 이렇게 추억을 생각해 보면 참 즐거운 시간들이었습니다. Và khi mà tôi nhớ lại thì đây là một thời gian vui vẻ, đó là những ký ức. 제 기억에는 너무 힘들었다는 것보다 너무 재밌었다 이런 게 많습니다. Và so với những ký ức là mình đã mệt thì tôi thấy rằng có quá nhiều ký ức về những niềm vui. 아마 제 기억에 힘들었다라는 생각이 들었으면 베트남 안 왔을 겁니다. Có lẽ rằng nếu như tôi chỉ có những ký ức vất vả về Việt Nam thì tôi đã không quay trở lại Việt Nam. 그러겠죠. Đúng ạ. 예. 근데 지금도 이제 제 기억에는 이 베트남 하노이 교회가 너무 좋습니다. Và bây giờ Hội Thánh Hà Nội của chúng ta đang rất là tốt. 왜 좋을까요? Tại sao lại tốt ạ? 하나님이 계획하신 대로 일을 하신 것을 볼 수가 있었습니다. Bởi vì chúng ta có thể nhìn thấy được hình ảnh đó là Đức Chúa Trời đang làm việc ở trên hội thánh của chúng ta theo kế hoạch của Đức Chúa Trời. 여러분 우리가 제일 행복할 때가 언제인 줄 Và 아십니까? thưa các bạn, khi nào là chúng ta hạnh phúc nhất ạ? 바로 하나님이 계획하시고 그 계획대로 일하시는 걸 볼 때입니다. Đó là khi chúng ta được làm việc theo kế hoạch mà Đức Chúa Trời đã đặt ra. 여러분 하나님이 우리를 구원하셨습니다. Đức Chúa Trời đã cứu vớt chúng ta. 그리고 구원하시고 났다면 이제 하나님께서 우리를 이끌어 가십니다. Và sau khi cứu vớt chúng ta thì Đức Chúa Trời sẽ dẫn dắt chúng ta. 우리를 가장 행복한 세계로 이끌어 가십니다. Đức Chúa Trời sẽ dẫn dắt chúng ta đến một thế gian hạnh phúc nhất. 그 과정 속에서 어려움도 있습니다. Và ở trong cái hoàn cảnh đó cũng có những khó khăn. 그리고 이런저런 문제도 Và 생깁니다. cũng sẽ có thể xảy ra những vấn đề này, vấn đề nọ. 하지만 그것은 다 추억으로 변할 겁니다. Nhưng tất cả những điều đó sẽ biến thành những ký ức đẹp cho chúng ta thôi. 그때 어려웠던 일들이 아름다운 추억으로 기쁘게 남을 겁니다. Và lúc này khi mà mọi thứ đã trôi qua rồi thì chúng ta sẽ nhớ lại nó giống như những ký ức đẹp. 자, 오늘 이 창세기 37장을 읽었습니다. Ngày hôm nay chúng ta đọc sách Sáng Thế Ký đoạn 37. 여러분, 이 요셉은 하나님의 인도를 받아서 꿈을 꿨습니다. Joseph đã nhận được giấc mơ đến từ Đức Chúa Trời do Đức Chúa Trời dẫn dắt. 이 사람은 하나님으로 말미암아 치리자가 된다는 꿈을 꿨습니다. Và Joseph đã có giấc mơ đó là theo như lời của Đức Chúa Trời thì mình sẽ trở thành một cái chuyện thế 총리가 sẽ 된다는 trở thành tổng quản lý, sẽ trở thành người đứng đầu. 형님들의 볕단 11개가 자기를 향해서 절을 했습니다. Và có giấc mơ đó là tất cả các anh của mình sẽ hướng đến mình và thờ lại mình. 그리고 해와 달과 11별이 자기에게 또 나와서 절을 했습니다. Hay là cũng có giấc mơ đó là các mặt trời đấy ạ, và mặt trăng hay là các ngôi sao cũng sẽ hướng đến mình và cúi rạp trước mình. 바로 하나님이 보여주신 자신에 대한 계획이었습니다. Đây chính là cái hình ảnh, chính là cái kế hoạch mà Đức Chúa Trời đang cho Joseph nhìn thấy về bản thân Joseph. 하나님이 총리가 될 계획을 요셉에게 먼저 보여주신 Đức Chúa 겁니다. Trời đã cho Joseph nhìn thấy trước cái hình ảnh đó là Đức Chúa Trời sẽ tạo dựng Joseph để trở thành tổng quản lý của một đất nước. 근데 그 계획을 보고 난 이후에 요셉이 행복했습니까? Thế nhưng sau khi nhìn thấy những cái kế hoạch đó thì đời sống của Joseph có được hạnh phúc hay không ạ? 그때부터 고난의 Và 시작이었습니다. bắt đầu từ khi này những khổ nạn đã xảy đến với Joseph. 형들에게 그 꿈을 이야기했을 때 형들이 이제 미워하기를 Và 시작합니다. khi mà Joseph bắt đầu nói những giấc mơ này cho các anh của mình thì các anh của Joseph đã ghét mình. 그리고 이제 형들이 애굽에다가 종으로 동생을 팔아버렸습니다. Vì thế nên là các anh của Joseph đã bán Joseph đang sang Ai Cập để làm nô lệ. 그리고 또 애굽에서 종살이를 시작했습니다. Và khi này Joseph đã bắt đầu một đời sống như nô lệ ở Ai Cập. 근데 거기에서 주인 여자가 또 요셉을 이 거짓말로 고발했습니다. Nhưng ở trong cái hoàn cảnh đấy thì vợ của một người chủ của Joseph lại đang nói dối để khiến cho Joseph phải bị đi tù. 그래서 또 감옥에 Vì 들어갔습니다. thế nên Joseph đã phải bị đi tù. 요셉의 삶 속에는 어려움들이 많았습니다. Và ở trong cuộc đời của Joseph đã có rất nhiều khó khăn. 여러분 그래서 요셉이 망했습니까? Vì thế nên Joseph đã bị hủy hoại ư các bạn? 아니요. Không ạ. 결국 하나님의 약속대로 요셉은 다시 총리가 됩니다. Và kết cục là theo như lời hứa của Đức Chúa Trời mà Joseph đã được trở thành người đứng đầu của một đất nước. 요셉이 감옥에 있을 때에 술 맡은 관원장의 꿈을 해석해 줬습니다. Và khi mà Joseph ở trong tù thì Joseph đã giải nghĩa về những giấc mơ của vua dâng bánh và vua dâng rượu cho vua, của quan dâng bánh và quan dâng rượu cho vua. 그것으로 인해서 이 애굽의 왕이 요셉을 불렀습니다. Và nhờ vào điều này thì sau này vua Ai Cập đã gọi Joseph đến. 요셉이 왕이 꾼 꿈을 해석해 주고 나서 총리가 되었습니다. Và sau khi mà Joseph giải mã được giấc mơ mà nhà vua đã mơ thì Joseph đã trở thành tổng quản lý của Ai Cập. 요셉의 삶 속에
이 어려우면 총리가 되는 과정이었습니다. Và những cái khó khăn xảy đến ở trong cuộc đời của Joseph đó chỉ là một quá trình để dẫn Joseph trở thành một người đứng đầu của một quốc gia. 미움을 받고 종으로 팔려가고 또 감옥살이를 했습니다. Joseph đã bị ghét, bị bán đi làm nô lệ và đã bị đi tù. 하지만 이건 과정입니다. Thế nhưng đây chỉ là một quá trình. 하나님은 처음 약속한 대로 요셉을 그대로 이끌어 주셨습니다. Đức Trời đã dẫn dắt Joseph theo như lời hứa đầu tiên mà Đức Trời đã hứa cho Joseph. 요셉에게 보여준 하나님의 그 계획대로 요셉을 만들어 가신 Đức Trời 겁니다. đã tạo Joseph trở thành một con người giống như giấc mơ mà Đức Trời đã cho Joseph thấy. 하나님은 이미 요셉을 총리로 보고 계셨던 겁니다. Và Đức Trời đã nhìn thấy trước rằng Joseph sẽ trở thành một người đứng đầu của một đất nước. 요셉이 미움을 받을 때도 총리였습니다. Và khi mà Joseph bị các anh mình ghét, ông cũng đã là một người đứng đầu. 감옥에 있을 때도 총리였습니다. Hay là khi mà ông ở trong tù, ông cũng là người đứng đầu. 종살이 할 때도 총리였습니다. Hay khi làm nô lệ, ông cũng trở thành người đứng đầu ở trong cái nhà đó. 요셉이 약속을 받은 이후에 어떤 모습이라 할지라도 하나님이 보실 때는 총리였습니다. Và trong lời hứa mà Đức Trời dành cho Joseph thì Joseph có sống ở hình ảnh như thế nào đi chăng nữa, Joseph vẫn là một người đứng đầu khi Đức Trời nhìn vào. 여러분, 우리는 이 땅에서 시간으로 살고 있습니다. Chúng ta đang sống và trôi qua thời gian ở trên thế gian này. 시간계 안에 살기 때문에 우리는 미래를 볼 수가 Và 없습니다. bởi vì chúng ta đang sống ở trong thời gian nên chúng ta không thể nào nhìn thấy được tương lai. 그 과정 속에 있는 그 과정만 우리는 보고 삽니다. Và chúng ta chỉ sống một cuộc đời là nhìn thấy được mọi thứ diễn ra ở trong quá trình đó thôi. 결과를 잘 알지 Chúng ta 못합니다. không biết rõ được về kết quả. 하지만 요셉은 하나님을 믿는 믿음이 있었습니다. Thế nhưng Joseph đã có đức tin đối với Đức Chúa Trời. 그것을 믿게 하려고 꿈을 꾸게 하신 겁니다. Và bởi vì đức tin đó mà Đức Trời đã khiến cho Joseph có giấc mơ. 결국 하나님의 계획대로 요셉은 결과를 얻게 됩니다. Và kết quả là theo như kế hoạch mà Đức Trời đã lập ra cho Joseph thì có kết quả là Joseph đã trở thành người đứng đầu. 우리 인생도 Và 마찬가지입니다. đời sống của chúng ta cũng như vậy. 우리도 알지 못하지만 하나님은 우리를 향해서 이미 계획하셨습니다. Chúng ta có thể chưa biết, chúng ta vẫn chưa biết được điều gì, nhưng Đức Trời đã lập mọi kế hoạch cho chúng ta rồi. 여러분, 예수님을 이 땅에 보낼 때 여러분을 향해서 이미 하나님의 마음에는 다 계획하고 계셨습니다. Và Đức Chúa Giêsu đã phải đến thế gian này vì các bạn. Đây cũng là kế hoạch mà Đức Trời đã lập ra trước. 여러분, 하나님의 그 베푸신 은혜가 그 계획 속에 들어 있습니다. Và ở trong ân huệ của Đức Trời đã có kế hoạch mà Đức Trời đã lập ra. 우리의 삶 속에 이 하나님의 약속으로 말미암은 끊임없는 기적들이 일어나고 Và 있습니다. trong cuộc đời của chúng ta, theo những kế hoạch và những lời hứa mà Đức Trời đã hứa cho chúng ta, thì có rất nhiều niềm vui mà sẽ đến đối với chúng ta. 여러분, 우리가 하나님이 우리를 향해서 베푸시는 그 은혜의 기적들을 언제 알 수 있습니까? Có rất nhiều điều kỳ diệu xảy đến với chúng ta. Và trong cuộc đời của chúng ta, làm thế nào để chúng ta biết được những điều kỳ diệu này Đức Trời ban cho chúng ta? 내 마음이 열심 세상 속에 빠져 있을 때입니까? Khi mà tấm lòng của chúng ta đang bị chìm đắm ở trên thế gian ạ? 아닙니다. Không phải đâu ạ. 우리가 하나님의 복음의 일을 할 때 하나님의 그 은혜의 기적들을 우리에게 보여주십니다. Khi mà chúng ta làm công việc về tin lành của Đức Trời và nhờ vào ân điển của Đức Trời, Chúa sẽ khiến chúng ta nhìn thấy được những điều kỳ diệu. 우리의 삶 속에 육신에 많은 문제가 있습니다. Và ở trong đời sống của chúng ta về mặt thể xác, chúng ta có rất nhiều vấn đề. 하지만 그것을 두고 복음의 일을 할 때 그 문제는 다 넘어가게 돼 Thế 있습니다. nhưng chúng ta cứ bỏ lại những cái vấn đề đó và chúng ta có tấm lòng làm việc với tin lành của Đức Trời thì Đức Trời sẽ khiến cho những vấn đề đó được giải quyết. 이 교회도 Và hội 마찬가지입니다. thánh này cũng giống như vậy. 교회 안에 형제자매들의 구성원들 속에 이런저런 문제가 다 있습니다. Và ở trong hội thánh, các thành phần cấu thành hội thánh của chúng ta đều có những vấn đề này. 하지만 이 교회가 끊임없이 복음을 향해서 달려가면 아무런 문제가 되지 않습니다. Nhưng nếu như chúng ta cứ hướng đến tin lành của Đức Trời đến cùng thì chúng ta cứ chạy đến cùng thì sẽ không có vấn đề gì cả. 왜냐하면 하나님께서 그 문제를 책임지고 해결해 주실 겁니다. Bởi vì Đức Trời sẽ chịu trách nhiệm và sẽ giúp chúng ta giải quyết những vấn đề đó. 제가 전도인 생활을 이제 18년을 합니다. Tôi đã thực hiện một đời sống giống như là một nhà truyền giảng được 18 năm rồi. 얼마 안 됐죠? Cũng không được mấy năm đúng không ạ? 18 năm vẫn là ít đúng không ạ? 근데 지금까지 하나님께서 그렇게 일하는 것을 참 많이 봤습니다. Nhưng mà cho đến thời điểm hiện tại tôi đã nhìn thấy được rất nhiều điều mà Đức Trời đã làm. 제 가정에도 이런저런 문제가 있고 Và ở trong gia đình của chúng tôi cũng có những vấn đề. 또 교회 안에 형제자매들 속에도 이런저런 문제가 있고 Hay là ở trong đời sống của các anh chị em nào đó ở trong hội thánh cũng có những vấn đề này hay những vấn đề nọ.
또 그래서 형제자매들 중에 어려워하는 형제자매들도 있습니다. Và trong số các anh chị em cũng có những anh chị em có những khó khăn. 하지만 교회가 복음의 일을 계속하고 지내는 동안 그 모든 문제가 해결되는 걸 볼 수가 있었습니다. Thế nhưng chúng ta có thể nhìn thấy được, tôi có thể nhìn thấy được hình ảnh đó là khi hội thánh cứ liên tục làm công việc về tin lành của Đức Chúa Trời, thì Đức Chúa Trời sẽ khiến cho những khó khăn đó được giải quyết. 지금 제가 이제 계룡에 살고 있습니다. Bây giờ tôi đang sống ở Kerong. 여러분 계룡교회 안에도 형제자매들이 이렇게 어려움을 당하고 지내는 경우들을 많이 봤습니다. Và tôi cũng đã được nhìn thấy rất nhiều hình ảnh ở hội thánh Kerong có nhiều anh chị em trải qua khó khăn. 하지만 제 마음에는 전혀 문제가 되지 않았습니다. Nhưng mà khi mà nhìn thấy những khó khăn đó thì điều này không trở thành vấn đề ở trong tấm lòng của tôi. 우리가 같은 마음으로 복음의 일을 하면 해결되겠구나. Tôi suy nghĩ rằng nếu như chúng ta có chung một tấm lòng với nhau ở trong Chúa, 이건 해결될 문제다. thì những vấn đề này sẽ là những vấn đề có thể được giải quyết. 그러면서 이제 복음의 일들만 같은 마음으로 하자고 했습니다. Và tôi đã nói mọi người rằng chúng ta hãy cùng đồng lòng với nhau để làm công việc về tin lành. 제가 이제 계룡에 간 지 한 2년 6개월 정도 됩니다. Tôi đã thực hiện đời sống đức tin ở hội thánh Kerong khoảng 2 năm 6 tháng. 우리가 하나님의 일을 하는 동안 하나님은 우리의 일을 대신해 주셨습니다. Và khi mà chúng ta muốn làm việc vì Đức Chúa Trời thì Đức Chúa Trời sẽ làm công việc đó thay thế chúng ta. 형제자매들의 삶이 조금씩 더 좋아졌습니다. Và đời sống của các anh chị em cũng dần dần được thay đổi. 경제적으로도 좋아졌습니다. Về cả kinh tế cũng như vậy. 하나님 앞에 마음이 좋아지니까 삶도 좋아졌습니다. Khi cái tấm lòng hướng đến Đức Chúa Trời trở nên tốt lên thì đời sống của người đó cũng sẽ trở nên tốt lên. 형제자매들의 마음이 좋아지니까 이제 경제적으로도 좋아집니다. Và bởi vì tấm lòng của anh chị em tốt lên, lúc này mọi vấn đề về mặt kinh tế của anh chị em cũng được tốt lên. 그러니까 교회에서도 헌금도 이제 훨씬 더 많이 나옵니다. Nên là bây giờ các anh chị em cũng nhiều người dâng hiến hội thánh. 이제는 이제 헌금이 좀 남기를 시작합니다. Và bây giờ mọi người bắt đầu có thể dâng hiến thừa được rồi. 그전에는 늘 마이너스였습니다. Và trước đây hội thánh của chúng tôi cái tiền dâng hiến lúc nào cũng bị âm. 물질을 맡은 우리 형제님이 늘 힘들어했습니다. Và lúc đấy thì các anh chị em có quá khó khăn về mặt vật chất. 제가 처음에 갔을 때 늘 이제 부족하다고 늘 부족합니다 계속 이야기를 했습니다. Và lúc đầu khi mà tôi đến hội thánh Kerong thì các anh chị em trong hội thánh luôn nói rằng thiếu. 근데 이제 시간이 지나고 나서 이 물질이 이제 조금씩 여유가 생겼습니다. Thế nhưng dần dần thời gian trôi qua thì cái mặt vật chất này cũng dần dần được nâng lên. 근데 이 모든 것이 우리가 하나님의 일을 할 때 가능했던 일입니다. Và đó là những việc mà chúng ta có thể làm được khi mà chúng ta ở trong Đức Chúa Trời. 같은 마음으로 전도를 하고 Đó là tấm lòng cùng nhau đi truyền giáo. 교회 안에 같이 봉사하고 Tấm lòng cùng phục vụ với nhau ở trong hội thánh. 놀더라도 같이 놀고. Hay là cùng chơi ạ. Chơi thì phải cùng chơi. 그래서 우리 교회는 노는 것도 잘 놉니다. Nên là hội thánh của chúng ta cũng chơi rất là giỏi. 같이 잘 놉니다. Rất là giỏi, giỏi chơi cùng nhau ạ. 그래서 혼자 놀려고 하면 와서 같이 놀자고 불러냅니다. Ví dụ như là có ai đó muốn chơi một mình thì không như vậy đâu ạ, mà phải gọi các anh chị em đến chơi cùng. 혼자 피곤하다고 자는 사람을 깨웁니다. Và những người nào mà buồn ngủ quá hay là mệt quá muốn ngủ đi ạ thì cũng bị đánh thức. 혼자 자면 피로가 풀릴 줄 알아요? Nếu như anh chị em ngủ một mình thì sẽ được hết mệt ư? 같이 놀아야 풀리지. Phải cùng chơi với nhau thì mới hết mệt. 그리고 이제 같이 데리고 놉니다. Và vì thế nên lại dẫn cái người anh chị em đó đi chơi. 근데 이렇게 놀다 보니까 마음이 이제 하나가 되는 거예요. Thế nhưng thông qua những cái quá trình như vậy ạ thì các anh chị em cũng có trở thành đồng một tấm lòng với nhau. 같이 이제 성경도 이야기하고. Và cùng chia sẻ với nhau về kinh thánh. 우리가 이제 그리스도인들이 같이 놀면 뭐 하겠습니까? Và khi mà những cơ đốc nhân chơi cùng với nhau thì chúng ta sẽ làm gì ạ? 하나님을 이제 많이 배우게 됩니다. Chúng ta sẽ được học nhiều điều về Đức Chúa Trời. 그럼 마음이 하나님 편으로 이제 더 많이 살아납니다. Và lúc này cái tấm lòng hướng đến Đức Chúa Trời sẽ được sống nhiều hơn. 그리고 많은 문제가 있지만 마음은 행복해집니다. Và những cái vấn đề ở trong tấm lòng sẽ dần dần được biến đổi thành những điều hạnh phúc. 행복해지니까 마음이 즐겁습니다. Và bởi vì trở nên hạnh phúc nên tấm lòng cảm thấy vui mừng. 즐거우니까 하나님이 우리에게 일을 할 수가 있는 겁니다. Và bởi vì chúng ta vui mừng nên Đức Trời mới có thể làm việc ở trên chúng ta được. 여러분들은 어떤 사람이 좋습니까? Và các bạn muốn trở thành một người như thế nào ạ? 늘 슬퍼하는 사람과 기뻐하는 사람 누가 좋습니까? Các bạn muốn trở thành một người luôn luôn vui hay một người luôn luôn buồn ạ? 슬퍼하는 사람이 좋습니까? Những người buồn thì mới vui ạ? Mới thích ạ? 기뻐하는 사람이 훨씬 좋습니다. Chỉ có những người vui mừng thì mới thích được đúng không ạ? 늘 즐거워하는 사람과 같이 지내고 싶습니다. Chúng ta luôn luôn muốn được chơi cùng với những người luôn luôn có sự vui mừng. 하나님은 항상 기뻐하라 그랬습니다. Và Đức Trời đã nói với chúng ta rằng là hãy vui mừng mãi mãi.
그래서 하나님이 우리를 이렇게 들여다보고 있습니다. Nên Đức Trời đang nhìn quanh chúng ta đấy ạ. 쟤는 기뻐하고 사는가? Để xem là người anh chị em này có đang sống vui mừng hay không. 그래서 하나님이 기뻐하는 이 사람을 데리고 놀기 시작합니다. Và Đức Trời sẽ muốn dẫn dắt những cái người có tấm lòng vui mừng như vậy đi chơi. 그래서 하나님 앞에 기뻐하는 사람을 하나님이 자꾸 축복해 줍니다. Và những người có tấm lòng vui mừng cho Chúa thì Chúa sẽ liên tục chúc phước cho người đó. 근데 아이고 힘들어. Nhưng những người luôn luôn kêu than đó là mệt lắm. 아유 못 살겠다. Tôi không thể sống nổi. 왜 내가 이렇게 살아야 되지? Tại sao tôi phải sống như thế này? 하나님은 그런 산을 보고 그래 너 잘났다 그렇게 살아라 이럽니다. Và đối với những người như vậy, Chúa Trời sẽ nói rằng vậy thì mày hãy cứ sống như vậy đi, sống như thế là tốt đấy. 너 혼자 잘 살아라 Hãy 이럽니다. sống một mình như vậy và hãy sống tốt như vậy đi. 자기 슬픔을 자기가 간직하고 하나님 앞에 맡기지 않습니다. Và cái khó khăn này chỉ cứ ôm ở trong mình mà không giao phó cho Đức Chúa Trời. 하지만 하나님께 맡긴 사람은 이제 내 문제가 내 것이 아닙니다. Nhưng những cái người giao phó những khó khăn này cho Đức Chúa Trời thì cái vấn đề này bây giờ không phải là vấn đề của bản thân mình nữa, 하나님 겁니다. mà là vấn đề của Đức Chúa Trời. 하나님 당신이 책임지십시오. Đức Chúa Trời sẽ gìn giữ và chịu trách nhiệm cho đời sống của bạn. 저를 구원하실 때 하나님이 책임진다고 구원하셨죠? Khi mà Đức Chúa Trời cứu vớt chúng ta, Chúa đã cứu vớt chúng ta và nói rằng Chúa sẽ chịu trách nhiệm cho đời sống của chúng ta, đúng không ạ? 이제 하나님이 책임지고 이끌어 가십시오. Và bây giờ chúng ta hãy đi theo sự chịu trách nhiệm của Đức Chúa Trời, theo sự dẫn dắt của Đức Chúa Trời. 그리고 맡긴 사람은 이제 행복해집니다. Và những người giao phó điều này lên cho Đức Chúa Trời sẽ được trở nên hạnh phúc. 내 삶 속에 어려움이 와도 이 어려움은 하나님의 겁니다. Và cho dù ở trong đời sống của chúng ta có khó khăn xảy đến thì chúng ta cũng coi rằng cái khó khăn này là của Đức Chúa Trời. 좋은 것은 제가 취합니다. Và chúng ta sẽ chỉ đón nhận điều tốt thôi. 나쁜 건 하나님이 다 가져가십시오. Còn những cái thứ xấu chúng ta hãy giao hết lên cho Đức Chúa Trời để Đức Chúa Trời mang đi. 좋겠죠? Như thế rất là tốt, đúng không ạ? 싫습니까? Hay chúng ta không thích như vậy à? 몰라요? Mọi người không biết ạ? 좋겠죠? Như thế rất là tốt, đúng không ạ? 예. 내 안 좋은 것은 하나님이 다 가져갑니다. Những thứ không tốt ở chúng ta, Đức Chúa Trời sẽ mang đi hết. 이런저런 문제도 하나님이 다 책임져 줄 Đức 겁니다. Chúa Trời sẽ chịu trách nhiệm cho những vấn đề này, vấn đề nọ của chúng ta. 그리고 저는 하나님의 좋은 것만 바라봅니다. Và chúng ta sẽ chỉ hướng những thứ tốt đẹp đến Đức Chúa Trời. 하나님의 좋은 건 내 거, Những thứ tốt đẹp ở Đức Chúa Trời là của con. 내 나쁜 건 하나님 거. Còn những thứ xấu ở chỗ con là của Đức Chúa Trời. 좋겠죠? Như thế rất là tốt, đúng không ạ? 예. 우리는 하나님 안에 있는 겁니다. Chúng ta đang có ở trong Đức Chúa Trời. 그래서 우리가 이 하나님 안에서 하나님의 일을 할 때 하나님이 우리를 돕습니다. Và khi mà chúng ta ở trong Đức Chúa Trời và làm công việc cho Đức Chúa Trời thì Đức Chúa Trời sẽ giúp đỡ chúng ta. 여러분 제가 이 하노이 교회 안에서 그걸 참 많이 봤습니다. Và tôi đã được nhìn thấy cái hình ảnh này rất nhiều ở Hội Thánh Hà Nội. 우리 홍덕자 자매님 굉장히 바빴습니다. Và cô Hồng ở Hội Thánh của chúng ta rất là bận rộn. 아니 하나님 앞에 믿음으로 물질을 드리고 난 이후에 점점 바빠지는 거예요. Nhưng mà sau khi bắt đầu dâng hiến lên cho Đức Chúa Trời về mặt vật chất thì dần dần càng trở nên bận rộn hơn. 지금 너무 바빠가지고 전화 통화밖에 못 합니다. Nên là bây giờ bận đến mức mà tôi có gọi điện cũng không thể nghe máy được. 그래 그때 믿음의 11조를 너무 많이 해버렸습니다. Và bởi vì cái tấm lòng về việc dâng hiến đã hướng đến nó quá nhiều. 그래도 어렵게 지내는 것보다 훨씬 좋습니다. Nhưng mà so với việc có một đời sống khó khăn thì vẫn tốt hơn. 처음에 저 만났을 때 매 걱정밖에 이야기 안 했어요. Lúc đầu khi mà gặp tôi lúc nào cũng chỉ nói về khó khăn. 홍덕자 자매님이 아이고 죽겠다. Và 홍덕자 자매님이 아이고 힘들어 나 죽겠어요. và cô nói rằng là tôi mệt quá, mệt đến chết mất thôi. 그러면 또 하나님의 이야기를 해줍니다. Và lúc như vậy tôi lại nói cho người chị em đó về Đức Chúa Trời. 아 하나님이 일해 주시겠습니다. Đức Chúa Trời sẽ làm việc đấy ạ. 그럼 또 한쪽에 이제 우리 오승희 자매님이 아 나 죽겠어요 하고 또 와요. Sau khi mà cô Hồng giải quyết vấn đề xong cho cô Hồng thì cô Ô lại đi đến và nói rằng tôi mệt đến chết mất thôi. 그럼 또 달래가지고 이제 하나님 말씀을 이야기합니다. Bây giờ tôi lại phải nói về lời của Đức Chúa Trời cho người chị em này. 그러면 또 이제 너무 기쁘게 또 돌아가서 이제 지냅니다. Bây giờ thì quay trở lại một đời sống rất là vui vẻ. 그럼 또 다른 자매님 와서 아이고 힘들어요 이래요. Nhưng lại có một người chị em khác đến và nói rằng tôi mệt quá. 그럼 또 이제 하나님이 이야기를 해주는 거예요. Và tôi lại tiếp tục nói về lời của Đức Chúa Trời. 하나님의 마음이 이제 형제 자매들 마음에 자꾸 채워집니다. Và liên tục lời Đức Chúa Trời sẽ được lấp đầy ở trong tấm lòng các anh chị em. 그리고 마음에 이제 걱정들이 이제 하나님에게 자꾸 맡겨집니다. Và những lúc như vậy thì bây giờ dần dần tấm lòng các anh chị em đó là khi mà có khó khăn sẽ giao phó những khó khăn này lên cho Đức Chúa Trời. 그러면서 이제 마음으로 하나님의 일들을 기쁘게 하는 걸 볼 수가 있었습니다. Và bây giờ có thể nhìn thấy được hình ảnh đó là có tấm lòng làm đẹp lòng Chúa. 굉장히 바쁘고
굉장히 어려운 환경 속에서도 이제 기쁘게 봉사하는 걸 볼 수가 있었습니다. Chúng có thể nhìn thấy hình ảnh đó là cho dù các anh chị em đấy có vất vả hay là có bận rộn đến đâu nhưng vẫn phục vụ với tâm lòng vui mừng với Đức Chúa Trời. 그 자기 집도 어려운데 이제 저 혼자 있다고 맛있는 거 늘 사왔습니다. Và cho dù hoàn cảnh gia đình khó khăn nhưng vẫn cứ mua nhiều đồ ngon để cho tôi, bởi vì lúc đấy tôi sống ở Việt Nam một mình. 그 마음이 너무 Và 고마웠습니다. tôi đã rất cảm ơn về cái tấm lòng như vậy. 근데 너무 신기한 건 하나님이 우리 형제자매들의 가정의 삶을 바꿔가길 Nhưng 시작하는 một 거예요. điều rất là thần kỳ ở đây đó là Đức Chúa Trời đã khiến cho đời sống của các anh chị em từng gia đình một được thay đổi. 그 물질적으로도 이제 점점 이 경제적으로도 풍성해졌습니다. Hay là về cả mặt về kinh tế, vật chất cũng dần dần được phát triển hơn. 그리고 그 뒤에 이제 이 돈 걱정 안 할 때쯤 돼서는 이제 맛있는 거 많이 사줬습니다. Và bởi vì bây giờ đến cái giai đoạn đó là không còn lo lắng về tiền bạc nữa nên đã mua cho tôi nhiều đồ ngon. 예. 나는 여기에 있는 모든 분들이 그렇게 살았으면 좋겠습니다. Và tôi mong rằng tất cả các anh chị em ở đây có thể sống được như vậy. 왜냐하면 우리는 하나님의 계획 안에 있기 때문에 그렇습니다. Bởi vì chúng ta đang sống ở trong kế hoạch của Đức Chúa Trời. 신명기 25장을 Chúng 보겠습니다. ta cùng mở sách Phục Truyền Lời Lệ Ký ạ, đoạn 25. 신명기 25장 4절입니다. Đoạn 25 câu 4 ạ. 같이 한번 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 곡식 Chớ 떠는 không miệng 소의 con 입에 bò đang 망을 đạp lúa. 씌우지 말지니라. 자, 곡식을 떠는 소의 입에 망을 씌우지 말라 그랬습니다. Chớ khóc miệng con bò đang đạp lúa. 즉 농사를 하기 위해서 일을 하는 소에게 하나님이 양식을 주는 겁니다. Đức Chúa Trời đã cho những con bò làm nông đi ạ, để cho nó có thể làm nông được. Đức Chúa Trời đã ban lương thực cho những con bò. 이건 소에 대한 이야기가 아닙니다. Đây không phải là câu chuyện dành cho con bò đâu ạ, lời nói dành cho con bò đâu. 여러분 성경에서 소는 일꾼을 이야기합니다. Và ở trong Kinh Thánh thì có ví những con bò này là những thợ gặt của Đức Chúa Trời, là người làm công cho Đức Chúa Trời. 일꾼이 일을 할 때 먹을 것을 하나님이 채워주시는 Những 겁니다. người làm công khi mà làm việc cho Đức Chúa Trời thì Đức Chúa Trời sẽ là người cung cấp lương thực cho những người đó. 즉 주인의 것을 마음대로 먹을 수 있도록 해주신 겁니다. Sẽ khiến cho những người làm công này có thể được ăn những thứ mà chủ mình có. 소가 곡식을 털다가 배가 고픕니다. Còn khi mà con bò đấy ạ, nó thiếu lương thực, nó sẽ đói. 그러면 입으로 곡식을 먹을 수 있습니다. Vậy thì nó có thể tự mình ăn thức ăn. 주인의 것이지만 자기 것처럼 먹을 수가 있는 겁니다. Và cho dù những cái đồ lương thực này, ngũ cốc này là của chủ, nhưng nó có thể ăn theo ý muốn của bản thân mình. 하지만 소 입에 망을 씌우면 먹고 싶어도 못 먹습니다. Nhưng nếu như cứ chặn lại cái miệng, khóc miệng của con bò lại ạ, thì con bò có muốn ăn cũng không thể ăn được. 하나님은 이 소 입에 망을 씌우지 말라고 Và 그랬습니다. Đức Trời đã nói rằng chớ khóc miệng của con bò, chớ chặn miệng con bò lại. 그래서 이 곡식을 털 때 곡식을 먹고 싶을 때 언제든지 먹도록 만들었습니다. Đức Trời làm như vậy để cho khi mà con bò đi làm nông đi ạ, thì lúc nào con bò muốn ăn nó có thể ăn được. 바로 우리가 하나님의 일을 할 때 하나님의 것을 마음껏 누릴 수 있는 능력을 주신 겁니다. Điều này mang theo nghĩa đó là khi chúng ta làm việc, làm công việc cho Đức Chúa Trời thì lúc nào chúng ta muốn đón nhận điều gì đấy, Đức Chúa Trời cũng cho chúng ta có thể đón nhận được hưởng thụ. 우리가 하나님의 일을 할 때 하나님께서 우리를 먹이시고 채워주시겠다는 약속입니다. Đây chính là lời hứa của Đức Trời dành cho chúng ta. Đó là khi chúng ta làm công việc cho Đức Trời thì Đức Trời sẽ ban cho chúng ta lương thực và cung cấp mọi thứ cho chúng ta. 이 약속은 변하지 않습니다. Và lời hứa này sẽ không thay đổi. 변하겠습니까? Nó có thay đổi hay không ạ? 절대 변하지 않습니다. Tuyệt đối nó sẽ không thay đổi. 예레미야 33장을 Chúng ta 보겠습니다. cùng mở sách Giê-lê-mi đoạn 33. 이 절입니다. Câu 2 ạ. 일을 행하는 여호와 그것을 지어 성취하는 여호와 그 이름을 여호와라 하는 자가 이같이 이루노라. Đức Giê-hô-va là đấng làm nên việc này, Đức Giê-hô-va là đấng hình thành và tạo lập việc này, danh Ngài là Giê-hô-va phán. 자, 3절은 같이 Câu 읽겠습니다. 3 chúng ta cùng đọc ạ. 너는 Hãy 내게 yêu cầu ta, 부르짖으라 ta sẽ 내가 trả lời 네게 con, ta sẽ 응답하겠고 tỏ cho 내가 con 알지 những việc lớn 못하는 và 크고 khó 비밀한 là những việc 일을 con chưa từng 네게 biết. 보이리라. 자, 하나님은 크고 비밀한 일을 네게 보이겠다라고 말씀하셨습니다. Ta sẽ tỏ cho con những việc lớn và khó là những việc mà con chưa từng biết. 하나님의 이 비밀을 우리에게 보이시는 겁니다. Và Đức Trời cho chúng ta thấy được những bí mật này. 즉 우리가 하나님을 향해서 가까이 가면 갈수록 하나님의 비밀이 열려집니다. Tức là khi mà chúng ta càng đến gần Đức Trời thì lúc này bí mật của Đức Trời sẽ càng được mở ra.
여러분 우리 인생이 그렇습니다. Và đời sống của chúng ta cũng như vậy. 하나님과 상관없이 살면 내 인생이 왜 이럴까 하는 비밀스러운 일들이 너무 많습니다. Ở trong đời sống của chúng ta, nếu như chúng ta sống một cuộc đời không có liên quan gì đến Đức Trời, thì có nhiều lúc chúng ta sẽ nghĩ rằng tại sao mình lại sống một đời sống như thế này? 내 인생이 왜 이렇게 어려울까? Tại sao đời sống của mình lại khó khăn như thế này? 왜 이렇게 힘든 일들이 Tại sao lại có 많을까? nhiều điều vất vả như thế này? 왜 나는 내 계획대로 되지 Và 않을까? tại sao mọi điều không diễn ra theo ý muốn của bản thân mình? 그러면서 내 인생에 대해서 늘 비밀이 생깁니다. Và lúc này trong cuộc đời của mình luôn luôn tạo dựng nên những bí mật. 여러분 자기 자신에 대한 비밀이 많으면 스스로 괴롭습니다. Và nếu như chúng ta có quá nhiều bí mật đối với bản thân của mình thì chúng ta đang tự làm đau khổ bản thân mình. 그러겠죠? Đúng không ạ? 하지만 이 말씀처럼 하나님 앞에 가까이 가는 사람은 하나님이 그 비밀을 하나하나 열어주십니다. Nhưng mà giống như câu kinh thánh này, những người nào gần với Đức Trời thì Đức Trời sẽ khiến cho bí mật của Đức Trời dần dần được mở đối với những người đó. 즉 하나님과 가까이 지내면 내 인생의 모든 것들이 하나하나 밝히 보이기를 Và 시작합니다. khi mà chúng ta đến gần cuộc đời của chúng ta, khi đến gần với Đức Trời thì Đức Trời sẽ khiến cho cuộc đời chúng ta dần dần được mở ra và được nhìn thấy. 어제 제가 에덴 동산에 대한 이야기를 잠깐 했습니다. Ngày hôm qua đã có chia sẻ qua về vườn Eden. 여러분 하나님께서 인생을 창조하셨습니다. Đức Trời đã tạo dựng con người. 그리고 어디에 두셨다고요? Và Đức Trời để cho con người sống ở đâu ạ? 에덴 동산입니다. Đó chính là vườn Eden. 그 에덴 동산에 두셔서 뭘 하기를 원하셨습니까? Và khi mà Đức Trời đặt con người sống ở vườn Eden để con người làm gì ạ? 바로 이 아담과 하와를 통해서 하나님의 능력이 전달되기를 원했습니다. Đức Trời mong muốn rằng thông qua hai người Adam và Eva mà năng lực của Đức Trời được xuất hiện. 그래서 하나님의 능력이 하나님의 지혜가 우리 인생을 통해 나타나기를 원했습니다. Đức Trời mong muốn rằng thông qua con người để năng lực và trí tuệ của Đức Trời được xuất hiện. 여러분 이게 창조의 목적이에요. Và đây chính là mục đích sáng tạo của Đức Trời. 여러분 우리를 통해서 하나님이 나타나는 겁니다. Và thông qua chúng ta, Đức Chúa Trời sẽ được xuất hiện. 바로 우리 마음 안에 하나님을 담는 공간이 있습니다. Khi trong tấm lòng của chúng ta có không gian đặt để Đức Trời ở trong đó. 바로 우리 영입니다. Đó chính là linh của chúng ta. 그래서 이 영이 죄로 말미암아 죽어버렸습니다. Và bởi vì tội lỗi mà linh này đã bị chết. 여러분 창세기 3장에서 마귀로 말미암아 이제 하나님을 향해서 하나님의 마음을 담을 이 영이 죽어버렸습니다. Và trong sách Sáng Thế Ký đoạn 3 thì có xuất hiện đó là bởi vì sự cám dỗ của ma quỷ mà linh của con người đã bị chết vì tội lỗi. 여러분 죄가 뭐예요? Tội lỗi là gì hả các bạn? 죄가 뭡니까? Tội lỗi là gì ạ? 예? Là gì ạ? 한마디로 말하면 하나님을 떠난 것입니다. Nói một câu thôi, đó chính là việc rời bỏ Đức Chúa Trời. 죄를 단정하면 하나님을 떠난 겁니다. Tội lỗi ạ, chỉ cần nói một câu ngắn gọn thôi, đó chính là việc rời bỏ Đức Chúa Trời. 인간이 아무리 올바르게 산다 할지라도 하나님을 떠나면 죄입니다. Con người cho dù có sống một đời sống đúng đắn đến đâu, thế nhưng nếu như rời bỏ Đức Chúa Trời thì Đức Chúa Trời nhìn vào, đây cũng chính là tội lỗi. 바로 마귀가 그 일을 한 거예요. Và ma quỷ nó đã làm công việc đó. 우리의 마음이 하나님과 멀어지도록 만드는 Nó 겁니다. khiến cho tấm lòng của chúng ta rời xa Đức Chúa Trời. 여러분 하나님 앞에 구원을 받았다 해도 마귀는 여전히 그 일을 하고 있습니다. Và cho dù chúng ta có nhận được sự cứu rỗi đến từ Đức Chúa Trời thì ma quỷ nó vẫn đang tiếp tục làm công việc đó. 그래서 이런저런 문제를 통해서 하나님과 자꾸 멀어지게 만듭니다. Và thông qua những vấn đề này, những vấn đề nọ để nó khiến chúng ta rời xa Đức Chúa Trời. 그래서 하나님의 마음과 멀어져서 이제는 육체 가운데 살도록 만드는 겁니다. Và bởi vì tấm lòng chúng ta dần dần rời xa Đức Chúa Trời, đến lúc này nó khiến cho con người chúng ta sống theo dục vọng về thể xác. 그래서 우리가 하나님을 떠나고 나면 이제 육체의 욕심에 걸려서 산다고 어제 말씀드렸습니다. Và ngày hôm qua tôi đã chia sẻ một việc đó là nếu như tấm lòng của chúng ta rời xa Đức Chúa Trời thì chúng ta sẽ bị trói buộc bởi dục vọng về thể xác và bị nó kéo theo. 즉 하나님을 떠나서 육신의 욕망대로 사는 것이 죄라는 이야기입니다. Và tội lỗi ở đây chính là việc rời bỏ Đức Chúa Trời và sống theo tham vọng, dục vọng của thể xác. 여러분 이것이 이제 구원을 받은 그리스도인들에게 적용이 되는 겁니다. Và điều này cũng được áp dụng đối với những cơ đốc nhân, những người đã nhận được sự cứu rỗi. 내가 하나님을 사랑하는 마음보다 욕망을 따라가는 마음이 큰 것은 바로 죄입니다. Nếu như cái tấm lòng yêu thương Đức Chúa Trời và hướng đến Đức Chúa Trời lại ít hơn tấm lòng muốn đạt được dục vọng về thể xác thì đây chính là tội lỗi. 바로 이 욕망은 육체와 연결되어 있습니다. Và cái sự tham vọng, dục vọng này được liên kết đối với thể xác. 영혼에 전혀 관심을 두지 못하는 걸 이야기합니다. Và điều này là mang theo ý nghĩa đó là lúc này chúng ta sẽ không có sự quan tâm đối với linh hồn nữa. 그래서 에베소 4장에서는 이렇게 말씀합니다. Như thế này trong sách Ê-phê-sô đoạn 4 có nói như thế này. 에베소 4장 22절입니다. Đoạn 4 câu 22 ạ.
너희는 유혹의 욕심을 따라 썩어져가는 구습을 쫓는 옛사람을 벗어버리고 Vậy anh em hãy lột bỏ người cũ thuộc về lối sống ngày trước vốn bị hư hỏng bởi những ham muốn dối trá. 여러분 유혹의 욕심을 따라 썩어져가는 구습이다 그랬습니다. Trong này có nói rằng người cũ thuộc về lối sống ngày trước chính là thứ bị hư hỏng bởi những ham muốn dối trá. 여러분 우리가 예수님을 알기 전에 우리는 육체밖에 없었습니다. Trước khi mà chúng ta biết đến Đức Chúa Giêsu thì chúng ta chỉ có thể xác thôi ạ. 그래서 이 육체가 어떻게 하면 더 행복해질까? Và chúng ta suy nghĩ rằng làm thế nào để chúng cho cái thể xác này của chúng ta được hạnh phúc hơn. 어떻게 하면 이 세상에서 이 육체를 편안하게 만들어 볼까? Chúng ta suy nghĩ rằng làm thế nào để thể xác của chúng ta được sống thoải mái hơn khi sống ở trên thế gian này. 어떻게 하면 이 육체가 근심 걱정이 없을까? Và làm thế nào để cho thể xác này của chúng ta không có những sợ hãi và lo lắng. 어떻게 하면 그렇게 될까요? Làm thế nào để được như vậy ạ? 아시는 분? Những người nào biết ạ? 어떻게 하면 이 육체가 너무너무 행복해질까요? Làm thế nào để cho thể xác của chúng ta được hạnh phúc ạ? 죽으면 됩니다. Chết là được ạ. 그렇죠? Đúng ạ, chết là được. 예, 죽으면 편안하게 누워 있습니다. Nếu như chết đi ạ, thì thể xác của chúng ta sẽ được nằm một cách thoải mái. 그때부터 이 육체는 아무 생각이 없습니다. Và lúc đây chúng ta sẽ không còn suy nghĩ gì đến thể xác nữa. 고생 안 하고 살아도 되고. Chúng ta không cần sống một đời sống khổ sở nữa. 그렇죠? Đúng ạ. 그래서 바로 우리 예수님이 십자가에서 우리를 못 박아버린 겁니다. Vì thế nên Đức Chúa Giêsu đã bị đóng đinh ở trên thập tự giá. 바로 우리 예수님이 십자가에 못 박은 것은 내 육체를 끝내려고 십자가에 못 박은 겁니다. Hình ảnh Đức Chúa Giêsu bị đóng đinh ở trên thập tự giá, đó sẽ là hình ảnh Chúa đang đóng đinh thể xác của chúng ta vào đó, để cho thể xác của chúng ta chết đi. 그래서 예수님을 가만히 들여다보면 우리가 죽었다는 걸 알 수가 있습니다. Nên là khi chúng ta nhìn vào Đức Chúa Giêsu, chúng ta có thể biết được rằng thể xác của chúng ta đã chết. 내가 더 이상 내 육체의 기대와 소망을 둘 필요가 없다는 걸 알게 Chúng 됩니다. ta có thể biết được rằng bây giờ mình không cần phải đặt để niềm hy vọng và kỳ vọng vào thể xác của mình nữa. 여러분 죽은 사람에게 기대합니까? Chúng ta có chờ đợi gì từ người chết được hay không ạ? 죽은 사람과 가까이 어깨동무 이렇게 합니까? Chúng ta có thể đến gần người đã chết và ôm vào như thế này được hay không ạ? 죽은 사람 이야기 들어줍니까? Và những người đã chết có thể nghe được chuyện của chúng ta nói hay không ạ? 제가 잠을 잡니다. Ví dụ như tôi đang ngủ, 근데 죽은 할아버지가 나타났습니다. nhưng mà có một ông đã mất, có một ông già đã mất rồi xuất hiện. 너 잘 지내니? Con có khỏe không? 아, 예, 할아버지 그럽니다. Và tôi nói rằng vâng, con khỏe ạ. 근데 내가 지금 무덤에 누워 있단다. Nhưng mà bây giờ ta đang nằm ở trong mộ 근데 내가 너무 추워. và ta rất lạnh. 나 이불 좀 덮어줘. Hãy đắp chăn cho ta. 그러면 내가 그 밤에 이불 들고 무덤에 갑니까? Vậy thì tôi trong ngày hôm đấy ạ, có thể mang cái chăn đến ra mộ của ông mình ạ, để đắp vào cho ông hay không ạ? 여러분들은 가요? Các bạn có đi hay không ạ? 안 가죠? Sẽ không đi đúng không ạ? 예. 에이, 쓸데없는 꿈 꿨어. Và chúng ta sẽ nói rằng mình đã mơ một cái giấc mơ vớ vẩn. 그러면서 무시해버립니다. Sau đó chúng sẽ coi thường giấc mơ đó. 그렇죠? Đúng ạ. 아마 여러분들이 밤에 길을 걸어갑니다. Có lẽ rằng ví dụ ban đêm các bạn đi ngoài đường, 근데 죽은 할머니가 앞에 딱 서가지고 nhưng mà có 있습니다. một bà cụ đã mất rồi xuất hiện ngay trước mặt các bạn. 그럼 반갑습니까? Các bạn có vui mừng khi nhìn thấy người đấy không ạ? 기뻐요? Có vui không ạ? 못 알아들었어요? Có vui hay không ạ? 아무도 기뻐하지 않을 겁니다. Không có ai vui mừng cả. 아마 그 자리에서 기절할 겁니다. Và có lẽ ở vị trí đó chúng ta sẽ ngất đi. 안 그러면 막 도망을 갈 겁니다. Hay là chúng ta sẽ chạy trốn, bỏ chạy. 그렇죠? Đúng không ạ? 죽은 사람하고는 상대 안 하고 싶을 Chúng 겁니다. ta không muốn được đối diện đối với người đã chết. 여러분 아무리 사랑하는 사람이라 할지라도 죽어버리면 이제 같이 못 삽니다. Cho dù có là người chúng ta yêu thương đến đâu, nhưng người đó đã chết rồi thì bây giờ chúng ta không thể nào sống cùng người đó được nữa. 여러분 세상에서 제일 사랑하는 사람이 여러분은 누굽니까? Và đối với các bạn, ai là người các bạn yêu thương nhất ở trên thế gian này? 누구예요? Là ai ạ? 자신입니다. Đó chính là bản thân chúng ta. 자신을 제일 사랑합니다. Chúng ta yêu thương bản thân mình nhất. 여러분 안 그래요? Các bạn có như thế hay không ạ? 남편을 사랑하십니까? Hay là các bạn yêu chồng mình ạ? 아내를 Hay là yêu 사랑하십니까? vợ mình ạ? 자기 자신보다요? Chúng ta yêu những người đó hơn cả bản thân của mình ạ? 여러분 예수님을 사랑하십니까? Các bạn có yêu thương Đức Chúa Giêsu hay không ạ? 자기 자신보다요? Yêu thương Đức Chúa Giêsu hơn cả bản thân các bạn ư? 우리는 그런 인생들이 아닙니다. Chúng ta không phải là những con người như vậy. 그렇기 때문에 예수님은 십자가에서 못 박히실 때 우리를 십자가에 못 박은 겁니다. Và bởi vì như vậy ạ, nên khi mà Đức Chúa Giêsu bị đóng đinh trên thập tự giá thì Chúa cũng đã đóng cả thể xác của chúng ta ở đó, 더 이상 사랑하지 못하게, để chúng ta không thể nào yêu hơn nữa,
여러분, 내 자신이 죽은 자라면 사랑할 수 있어요? Khi mà bản thân chúng ta đã chết rồi thì chúng ta có thể yêu được cái thể xác này nữa hay không? 있습니까? Có thể hay không ạ? 없습니다. Không thể. 여러분, 그래서 우리는 십자가를 자세히 볼 수 있어야 됩니다. Nên chúng ta cần phải nhìn một cách chi tiết vào thập tự giá. 어떻게 봅니까? Nhìn như thế nào ạ? 말씀을 통해서요. Thông qua lời của Đức Chúa Trời. 그 말씀을 통해서 보면 우리가 십자가에서 끝이 났구나 하는 걸 Và 말씀합니다. thông qua Đức Chúa Trời thì chúng ta thể biết được rằng thể xác của chúng ta đã kết thúc ở trên thập tự giá rồi. 바로 예수님이 십자가에 돌아가실 때 나는 죽었습니다. Chính là khi mà Chúa Giêsu mất ở trên thập tự giá thì thể xác của chúng ta cũng đã chết. 바로 육신의 욕망을 가지고 살아온 그 모든 인생이 끝이 났다는 Tức 이야기입니다. là mọi cuộc đời, mọi đời sống và dục vọng của thể xác của chúng ta đã bị đóng đinh và chết ở trên thập tự giá. 그리고 이제 예수님이 살아나실 때 우리는 새로운 인생으로 살아난 겁니다. Và sau này khi mà Đức Chúa Giêsu sống lại thì chúng ta được sống lại với một đời sống mới. 그래서 하나님이 우리를 보실 때는 이제 새로운 피조물이라고 하시는 Nên 겁니다. khi mà Đức Chúa Trời nhìn vào, Đức Trời mới nói rằng chúng ta là những tạo vật mới. 이제 더 이상 우리는 육체의 욕망에 이끌려 살 필요가 없습니다. Bây giờ chúng ta không cần phải sống một cuộc sống bị chéo buộc bởi dục vọng của thể xác. 세상에 소망을 둘 필요가 없는 겁니다. Và chúng ta không cần đặt để niềm hy vọng của chúng ta ở trên thế gian này nữa. 내 인생을 스스로 행복하게 만들어야 되겠다 할 필요가 없는 Chúng ta 겁니다. không cần suy nghĩ rằng mình cần phải tự làm cho cuộc đời của mình được hạnh phúc. 내 장래를 내가 책임질 필요가 없는 겁니다. Và chúng ta không cần phải chịu trách nhiệm cho tương lai của chúng ta nữa. 왜인 줄 아십니까? Tại sao mọi người biết không ạ? 우리 예수님은 내 인생을 책임지러 이 땅에 오신 겁니다. Bởi vì Đức Chúa Giêsu đã đến thế gian này để chịu trách nhiệm cho cuộc đời của chúng ta. 우리가 안 되기 때문에, Bởi vì chúng ta không thể tự mình làm được điều đó. 우리가 우리 인생을 책임질 수 없기 때문에 우리 예수님이 이 땅에 오신 Bởi vì 거예요. chúng ta không thể nào tự mình chịu trách nhiệm được cho cuộc đời của mình, nên Đức Chúa Giêsu đã đến thế gian này. 그래서 우리 예수님이 이제 다 책임지겠다고 Và 약속하셨습니다. Chúa Giêsu cũng đã hứa rằng ta sẽ chịu trách nhiệm hoàn toàn về đời sống của con. 그렇죠? Đúng không ạ? 그래서 내 장래도 이제 예수님이 책임졌어요. Nên là tương lai của chúng ta cũng được chịu trách nhiệm bởi Đức Chúa Giêsu. 그러면 여러분들이 걱정할 필요 있어요, 없어요? Vậy thì bây giờ các bạn có cần phải lo lắng điều gì nữa hay không ạ? 그런데 걱정하는 마음이 올라오죠? Thế nhưng đôi khi vẫn có những sự lo lắng ở trong tấm lòng nó xuất hiện. 올라와요, 안 올라와요? Nó có xuất hiện hay là không ạ? 바로 그게 이제 무시해야 될 이야기입니다. Và những lúc như vậy chúng ta cần phải coi thường nó. 바로 죽은 육신에게서 올라오는 소리입니다. Đấy chỉ là những tiếng nói của sự chết, của thể xác thôi ạ. 야, 너 예수 믿다가 망한다. Ví dụ như là nói rằng này, mày tin vào Đức Giêsu thì mày sẽ bị hủy hoại. 누구 소리예요? Đây là tiếng của ai ạ? 죽은 내 옛사람의 소리입니다. Đấy là tiếng của con người cũ của chúng ta, người đã chết. 그렇죠? Đúng không ạ? 이 소리를 들으면 이제 귀신 소리 듣는 거예요. Và nếu như chúng ta lắng nghe những cái lời này thì chúng ta hãy coi nó là lời của ma quỷ. 여러분 저 어디요? 저 헛되이 호수가 있습니다. Ví dụ như ở đằng kia 근데 có hồ Tây ạ. 저녁에 죽은 애인이 나타났습니다. Và buổi tối thì có một con ma xuất hiện 자기야 사랑해. và nói rằng là anh yêu em. 그러면서 자꾸 물속으로 들어갑니다. Và sau đó lại đi vào trong nước. 근데 그 애인이 너무 좋아서 물속에 따라 들어갑니다. Và bởi vì thích cái người yêu này quá nên là cũng đi theo vào trong nước như vậy. 그럼 물에 빠져 죽어요. Vậy thì những người đi theo con ma đó cũng sẽ chết ở dưới nước thôi. 그러겠죠? Đúng không ạ? 여러분 십자가에서 죽어버린 우리 옛사람이 있습니다. Và ở trên thập tự giá có thứ đã chết, đó chính là người cũ của chúng ta, con người cũ của chúng ta. 자, 여기에 에베소서 4장 22절입니다. Trong sách Ê-phê-sô đoạn 4 câu 22 ạ. 여기에서 보면 너희는 유혹의 욕심을 따라 썩어져가는 구습을 쫓는 옛사람을 벗어버리고 그랬습니다. Trong câu 22 có nói rằng vậy anh em hãy lột bỏ người cũ thuộc về lối sống ngày trước. 여러분 옛사람이 있습니다. Có người cũ ạ. 그리고 또 그 뒤에는 새 사람이 있습니다. Và ở đằng sau cũng nói đến người mới. 여러분 똑같은 사람이지만 십자가의 예수님을 깨달은 사람은 이제 새 사람입니다. Và cho dù là cùng một con người thôi, nhưng những người đã tin được và đã nhận biết đến thập tự giá của Chúa Giêsu thì bây giờ sẽ trở thành một người mới. 바로 이 새 사람은 하나님이 책임지는 사람이에요. Và người mới này là người sẽ được Đức Trời chịu trách nhiệm. 하나님이 계획하신 대로 그대로 그 결과를 이루어 가실 겁니다. Và cuộc đời của người mới này sẽ cứ tiếp tục được dẫn dắt theo kế hoạch của Đức Chúa Trời và được thực hiện theo kế hoạch của Đức Chúa Trời. 근데 우리 옛 사람에게는 이제 많은 생각들이 올라옵니다. Thế nhưng mà thỉnh thoảng chúng ta cũng có nhiều suy nghĩ về con người cũ trước kia. 야, 내가 교회 너무 열심히 가다가 내 인생이 어렵게 되는 거 아니야? Mày đi hội thánh chăm chỉ quá nên đời sống của mày mới trở nên khó khăn như vậy phải không? 이게 누구 소리예요? Đây là tiếng nói của ai ạ? 귀신의 소리입니다. Đây là tiếng nói của ma quỷ đấy ạ. Mọi 아시겠어요? người biết chưa ạ?
나 이렇게 하다가 불행해지는 거 아니야? Hay là nếu như mình sống như thế này, mình sẽ trở nên bất hạnh. 누구 소리예요? Đây là tiếng nói của ai ạ? 그 소리 듣고 따라가면 죽습니다. Nếu như chúng ta đi theo cái tiếng nói đó thì chúng ta cũng sẽ chết đấy ạ. Mọi 알겠습니까? người biết chưa ạ? 여러분 이걸 무시할 수 있어야 되는 Chúng ta 거예요. cần phải coi thường những cái thứ này. 여러분 죽은 사람의 소리를 무시합니까 안 합니까? Các bạn có coi thường lời nói của người đã chết hay không ạ? 여러분 죽은 할아버지 소리 듣고 삽니까? Các bạn có nghe tiếng nói của một ông cụ đã chết rồi hay không ạ? 그 사람은 비정상입니다. Và những người mà nghe lời nói của ông cụ đó là người không bình thường. 죽은 할아버지 소리 듣고 사는 사람은 저 병원에 가야 됩니다. Những người sống ạ, những người đang sống mà lại lắng nghe lời nói của những người đã chết ạ thì cần phải vào bệnh viện. 어떤 병원이에요? Bệnh viện nào ạ? 정신병원입니다. Bệnh viện tâm thần ạ. 알겠습니까? Đúng ạ. 여러분 우리가 옛 육체의 소리를 듣고 사는 걸 무시할 수 있어야 됩니다. Chúng ta cần phải coi thường tiếng nói của thể xác, tiếng nói của con người cũ. 그래서 쓸데없는 내 인생에 대한 걱정들을 이제 무시할 수 있어야 Nên 됩니다. là bây giờ chúng ta cần phải coi thường được những tiếng nói mà không cần thiết trong đời sống của chúng ta. 내 문제를 걱정할 것도 무시할 수 있어야 Chúng 됩니다. ta cũng cần phải coi thường về những lo lắng và những vấn đề của chúng ta. 아시겠습니까? Mọi người biết chưa ạ? 왜냐하면 하나님이 우리를 책임지고 계시기 Bởi vì Đức 때문에. Trời đang chịu trách nhiệm cho đời sống của chúng ta. 여러분 성경에서 이 요셉의 이야기는 바로 우리의 이야기입니다. Và ở trong sách Kinh Thánh ạ, nhân vật Joseph cũng chính nhắc đến chúng ta. 요셉은 하나님으로 말미암아 결국은 총리가 됐습니다. Và nhờ vào Đức Trời mà Joseph đã trở thành tổng quản lý Ai Cập. 바로 우리 인생도 마찬가지예요. Và đời sống của chúng ta cũng giống như vậy. 우리는 세상에서 가장 행복한 사람이 됐습니다. Chúng ta sẽ trở thành một người hạnh phúc nhất ở trên thế gian này. 하지만 그 과정 속에 여러분들은 그 결과를 보지 못하고 있습니다. Thế nhưng ở trong cái quá trình đó, chúng ta có thể 하나님의 마음 안에는 그 결과가 들어 있습니다. chúng ta có thể nhìn thấy được đó là ở trong Đức Trời thì chúng ta có thể nhìn thấy được kết quả. 그래서 하나님은 우리를 가장 복된 자로 만들어주고 Và 싶습니다. Đức Trời muốn rằng người sẽ khiến chúng ta trở thành người được phước nhiều nhất. 그래서 하나님이 우리를 구원하시고 책임지셨습니다. Đức Trời đã cứu vớt chúng ta và chịu trách nhiệm cho chúng ta. 여러분 그 하나님을 믿으십시오. Các bạn hãy tin vào đấng như vậy ạ. 그 하나님이 내 인생을 책임지고 아름답게 하시겠다는 걸 믿으셔야 됩니다. Các bạn cần phải tin vào Đức Trời là đấng sẽ chịu trách nhiệm cho đời sống của các bạn và khiến cho các bạn trở thành những con người đẹp đẽ. 요셉은 감옥에 가서도 그 꿈을 잃지 않았습니다. Và khi mà Joseph đi vào trong tù, ông cũng không quên đi giấc mơ mà Đức Trời đã ban cho mình. 종살이를 하면서도 그 꿈을 버리지 않았습니다. Hay khi mà Joseph phải sống một đời sống như nô lệ, ông cũng đã không quên đi giấc mơ đó. 오늘 나는 비록 종살이를 한다 할지라도 내가 총리가 될 거다. Ngày hôm nay, cho dù tôi đang sống một đời sống giống như nô lệ, nhưng một ngày nào đó tôi sẽ trở thành người đứng đầu. 같은 종에게 이제 이야기합니다. Và nói chuyện với một tên nô lệ giống như mình. 야, 나 좀 있으면 총리 될 거야. Nói đâu tôi sẽ trở thành người đứng đầu đấy. 네가? Anh á, 야, 네가 종이면서 어떻게 총리가 돼? anh đang là người đứng đầu rồi, làm thế nào để trở thành người đứng đầu nữa? 말도 안 되는 소리 하고 있어. Đang nói những câu mà không thể nghe được, 아무도 안 믿을 겁니다. không ai tin đâu. 여러분들도 마찬가지입니다. Và các bạn cũng như vậy. 친구한테 이야기합니다. Nếu như các bạn nói chuyện với bạn của mình, 야, 나는 세상에 걱정이 없다. tôi không có lo lắng gì ở trên thế gian này cả, 하나님이 다 책임져 주실 거니까. Đức Trời sẽ chịu trách nhiệm hết cho tôi. 그래서 내가 세상에 제일 행복해질 거니까 Nên 염려 안 해. Đức Trời nói rằng Chúa sẽ khiến cho tôi trở thành người hạnh phúc nhất ở trên thế gian này, nên tôi không cần phải lo lắng. 그럼 친구들이 이렇게 생각할 겁니다. Vậy thì bạn bè của chúng ta sẽ suy nghĩ như thế này: 쟤 이상하게 된 거 아니야? cái đứa kia bây giờ đang bị kỳ lạ. 하지만 우리는 결국에 그렇게 되겠죠? Nhưng mà kết cục thì chúng ta có thể trở thành được như vậy, đúng không ạ? 우리는 그렇게 될 겁니다. Chúng ta có thể được như vậy. 지금 여러분들의 모습이 어떠하든 아무 상관이 없습니다. Và bây giờ hình ảnh của bạn có như thế nào chăng nữa cũng không có sự liên quan. 이건 과정입니다. Bởi vì đây chỉ là một quá trình thôi ạ. 하나님이 우리를 가장 복되게 하시는 과정일 뿐입니다. Đây chỉ là quá trình để Đức Trời khiến chúng ta trở thành những người có phước nhất. 왜냐하면 이 과정도 하나님이 붙들고 있습니다. Bởi vì cái quá trình này cũng đang được Đức Trời nắm giữ. 하나님이 붙들고 있기 때문에 문제될 게 없어요. Và bởi vì Đức Trời đang nâng đỡ cái quá trình này nên không có vấn đề gì xảy ra cả. 아시겠습니까? Mọi người biết chưa? 내가 어쩌다가 이 베트남까지 왔냐? Và làm thế nào mà tôi lại phải đến tận Việt Nam? 어쩌다가는요 행복할 과정일 뿐입니다. Và đây chỉ là một quá trình để tôi đi đến sự hạnh phúc. 그렇죠? Đúng không ạ? 내가 어쩌다가 예수님을 믿게 됐지? Hay là một ngày nào đó tôi tin vào Đức Chúa Giêsu. 인생에 가장 축복을 주시려고 예수님을 믿게 한 겁니다. Đức Trời đã khiến cho tôi tin vào Đức Chúa Giêsu để tôi trở thành một người có sự hạnh phúc nhất. 아시겠습니까? Mọi người biết chưa?
아, 내가 교회 다니다가 시집 못 가면 어떡하지? Nếu mà tôi cứ tiếp tục đi hội thánh như này chắc tôi không lấy được chồng mất. 아, 우리 교회는 보니까 형제님들도 없고 결혼 대상자도 없는 것 같아. Và nhìn vào hội thánh của chúng ta thì chả thấy có đối tượng nào để chúng ta có thể kết hôn được, và chả có người anh em nào cả. 아, 내가 이러다가 노처녀로 늙어 죽는 거 아니야? Nếu như mình cứ tiếp tục sống như này thì mình sẽ trở thành bà cô và chết mất. 걱정할 거 있어요? Có cần phải lo lắng gì hay không ạ? 하나님이 혼자 살아라면 살지 뭐 까짓 거. Đức Trời nói rằng nếu như chúng ta phải sống một mình thì cũng hãy sống một mình. 여러분 그런 배짱을 가지고 살아야 됩니다. Chúng ta cần phải mang theo cái tấm lòng như vậy để sống. 알겠습니까? Mọi người biết chưa? 예, 근데 육신의 소리가 이제 죽은 육신의 소리가 들립니다. Nhưng mà đôi khi thì những cái tiếng nói về dục vọng đã chết cũng sẽ xuất hiện. 너희 교회에 있다가 시집 못 간다. Mày cứ tiếp tục đi hội thánh như này thì mày không lấy được chồng đâu. 너 장가나 가겠니? Mày cũng không thể lấy được vợ đâu. 그 소리 들으면 이제 끌려갑니다. Và sẽ tiếp tục nó cứ đưa chúng ta đi. 세상에 가서 Đi ra ngoài thế gian. 멋있는 남자가 있는지 없는지 자꾸 들여다봅니다. Và sau đó nó sẽ tiếp tục cho chúng ta nhìn thấy ở trên thế gian này xem có người đàn ông nào đẹp hay không. 여러분의 선배들이 그렇게 간 사람들이 들어 있습니다. Và trong số các tiền bối đời sống đức tin các bạn cũng có những người đã đi như vậy đấy ạ. 근데 저한테 행복하다고 하는 사람은 아무도 Nhưng không có một 없었습니다. ai đã nói với tôi rằng là đang hạnh phúc. 목사님 말씀을 안 들어서 제가 고생해요. Bởi vì tôi không nghe lời của mục sư nên tôi đang phải chịu khổ. 여러분들의 입술에는 그런 이야기가 안 나왔으면 Và 좋겠습니다. mong rằng từ môi miệng các bạn không xuất hiện những lời như thế này. 아, 목사님 그때 설교해 주셨습니다. Khi đó mục sư đã giảng cho tôi. 아이고 처녀로서 혼자 살지 뭐 이런 마음으로 교회 안에 있었습니다. Và mục sư đã nói với tôi rằng là cho dù phải sống một đời sống giống không kết hôn thì cũng không sao. 아, 근데 하나님이 너무너무 좋은 신랑감을 제게 주셨습니다. Nhưng mà Đức Trời sẽ chịu trách nhiệm và ban chúng ta một đấng nam phu rất tốt. 그래서 제가 결혼 생활을 너무 잘하고 있습니다. Nên là bây giờ tôi đang sống một đời sống hôn nhân rất là tốt. 아, 하나님 안에서 너무 잘 지내고 Và 있습니다. tôi đang sống một đời sống rất tốt ở trong Đức Trời. 그런 이야기들을 했으면 좋겠습니다. Và mong rằng các anh chị em chúng ta có thể nói được những câu như vậy. 그거 외에도 많습니다. Và cũng có nhiều trường hợp ngoại lệ ạ. 직장 문제도 그렇습니다. Kể cả vấn đề về công việc cũng như vậy. 아시겠습니까? Mọi người biết chưa ạ? 하나님이 책임져 주실 겁니다. Đức Trời chịu trách nhiệm chúng ta cả những vấn đề đó. 여러분들이 걱정하고 고생하는 그 모든 것들은 과정일 뿐입니다. Và mọi lo lắng của các bạn đó chỉ là quá trình thôi. Mọi vất vả của các bạn chỉ là quá trình thôi. 하나님이 책임져 주실 그 과정일 뿐이라는. Đó chỉ là quá trình để Đức Trời chịu trách nhiệm cho các bạn đấy ạ. 우리는 하나님 안에 있음을 행복해 합니다. Chúng ta chỉ cần ở trong Đức Trời thì chúng ta sẽ có được sự hạnh phúc. 아시겠습니까? Mọi người biết chưa ạ? 여러분 우리는 세상에서 가장 행복한 사람들이에요. Chúng ta là những người hạnh phúc nhất ở trên thế gian này. 사실일까요? Đây có phải sự thật hay không ạ? 한번 찾아볼까요? Chúng ta hãy cùng thử tìm xem. 한번 찾아보겠습니다. Cùng tìm 로마서 Sách 4장. Roma đoạn 4 ạ. 육 절입니다. Đoạn 4 câu 6 ạ. 로마서 4장 6절. Roma đoạn 4 câu 6. Vì vậy, khi đề cập về phước hạnh của người được Đức Chúa Trời nhìn nhận là công chính, không bởi việc làm, David nói. 자, 여기서 보면 일한 것이 없이 하나님께 의로 여기심을 받는 사람의 행복이라 그랬습니다. Ở trong này có nói rằng phước hạnh của người được Đức Chúa Trời nhìn nhận là công chính, không bởi việc làm. 여러분 우리가 의인이 된 것은 우리의 노력이 아니었습니다. Chúng ta trở thành những người công chính, đây không phải là nỗ lực của chúng ta đâu ạ. 누구의 Mà là 노력이었어요? nỗ lực của ai ạ? 바로 예수님이었습니다. Đó chính là nỗ lực của Đức Chúa Giêsu. 바로 이 예수님으로 의롭게 된 사람은 행복한 사람이라고 Và những người 말합니다. được trở thành những người công chính bởi sự nỗ lực của Đức Chúa Giêsu là những người hạnh phúc. 그래서 7절, 8절을 같이 Nên 읽겠습니다. câu 7 câu 8 chúng ta cùng đọc ạ. Phước 그 cho người nào lỗi 불법을 lầm được 사하심을 thứ tha, 받고 tội lỗi 그 được khỏi 죄를 đất. Phước cho 가려우심을 người mà 받는 Chúa 자는 không 복이 kể là có 있고 tội. 주께서 그 죄를 인정치 아니하실 사람은 복이 있도다. 그럼 여기서 우리는 어떤 사람입니까? Và ở đây chúng ta là những người như thế nào ạ? 복 있는 사람입니다. Là những người có phước ạ. 여러분 복 있어요? Các bạn có phước hay không ạ? 축복을 받았습니까? Các bạn đã nhận được phước đến từ Đức Chúa Trời chưa ạ? 이 축복은 영원한 축복입니다. Và sự chúc phước này là sự chúc phước đời đời. 여러분 이 축복으로 말미암아 우리 인생의 모든 것은 주님이 책임지는 Và 겁니다. nhờ vào sự chúc phước này mà Đức Chúa Trời sẽ chịu trách nhiệm cho đời sống của chúng ta. 그렇죠? Đúng không ạ? 다만 우리가 이제 주님의 일을 하면 됩니다. Chỉ có một điều đó là chúng ta hãy làm việc cho Chúa là được. 그러면 주님의 일을 하다 보면
우리 인생의 비밀들이 하나씩 보이기를 Và nếu 시작합니다. như chúng ta làm việc cho Đức Chúa Trời thì trong cuộc đời của chúng ta những bí mật đó sẽ dần dần được Đức Chúa Trời giải đáp và cho chúng ta nhìn thấy. 아, 그때 이 어려웠던 것은 바로 이것을 주려고 하셨구나. Chúng ta sẽ nhận biết được rằng khi đó mình có cái khó khăn này là để Đức Chúa Trời ban cho mình cái phước này. 아, 이런 문제는 바로 하나님의 축복을 열어주는 문제였구나. Vấn đề này mà Đức Chúa Trời ban cho mình là vấn đề để mình có thể nhận được phước. 우리는 그걸 볼 수가 있습니다. Chúng ta cần phải nhìn được điều đó. 저는 여러분들이 이런 하나님의 축복을 이제 실제 삶 속에서 많이 볼 수 있었으면 Và 좋겠습니다. tôi mong rằng tôi có thể được nhìn thấy những hình ảnh về sự chúc phước của Đức Chúa Trời dành cho các bạn trong thực tế đời sống của các bạn. 여러분들 옛사람의 소리를 무시하십시오. Các bạn hãy coi thường lời nói của người cũ trước đây. 여러분들을 향해서 근심하고 걱정하는 소리들을 무시하십시오. Các bạn hãy coi thường những lời nói về sự lo lắng hay là về những vất vả khó khăn. 그리고 하나님이 나를 축복하시고 이끌어 가신다는 걸 믿으십시오. Và hãy tin rằng Đức Chúa Trời sẽ dẫn dắt chúng ta và ban phước cho chúng ta. 바로 이 하나님이 여러분과 함께하고 있습니다. Đức Chúa Trời đang ở cùng với chúng ta. 하나님과 함께하는 이 모든 형제자매들이 가장 세상에서 행복한 사람들이에요. Và những anh chị em có Đức Chúa Trời ở cùng với mình là những người hạnh phúc nhất ở trên thế gian này. 꼭 기억하십시오. Mọi người hãy nhớ điều này nha. 내가 제일 행복하다. Tôi là người hạnh phúc nhất. 한번 따라해 보겠습니다. Chúng ta hãy cùng thử nói theo nha. 내가 제일 행복하다. Tôi là người hạnh phúc nhất. 그렇죠? Đúng ạ. 네, Chúng ta 기도하겠습니다. cùng cầu nguyện ạ. 하나님 아버지 감사합니다. Chúng con dâng lời cảm tạ ơn Chúa là Cha của chúng con. 하나님께서 우리를 가장 행복한 사람으로 만들어 주셔서 감사합니다. Chúng con dâng lời cảm tạ ơn Chúa đã khiến chúng con trở thành những người hạnh phúc nhất. 하나님이 우리를 붙들고 계심을 감사합니다. Chúng con dâng lời cảm tạ ơn Chúa đã nâng đỡ chúng con. 이제 우리의 모든 문제가 주님 안에 있음을 감사드립니다. Và bây giờ chúng con dâng lời cảm tạ ơn Chúa bởi vì mọi vấn đề của chúng con đang có ở trong Chúa. 우리가 우리 인생을 염려하고 걱정하는 것이 아니라 이제 하나님 앞에 모든 걸 맡깁니다. Và bây giờ chúng con không lo lắng về những vấn đề ở trong đời sống của mình nữa, mà chúng con giao phó mọi thứ lên cho Chúa. 이제 우리 모든 형제자매들이 하나님의 일을 우선으로 하려고 합니다. Và bây giờ anh chị em của chúng con muốn nhờ vào công việc của Đức Chúa Trời mà chúng con được vui cười. 우리는 하나님의 일을 하고 하나님은 우리의 일을 마음껏 해주시길 Và 부탁드립니다. nguyện xin Chúa ngài giúp đỡ để khi chúng con làm việc cho Chúa, Chúa cũng làm việc trên chúng con. 그래서 이 불쌍한 베트남 많은 사람들이 행복을 찾기를 바랍니다. Để những người Việt Nam của chúng con, những người đáng thương tìm kiếm được hạnh phúc. 그 일에 우리를 사용해 주시길 Nguyện xin Chúa 부탁드립니다. ngài giúp đỡ để chúng con được sử dụng ở trong công việc đó. 예수님의 이름으로 Chúng con 기도드렸습니다. thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘.